Xin chào các bạn. Canada được biết đến như một quốc gia yên bình và an toàn, nhưng cũng không tránh khỏi những vụ án mạng chấn động dư luận. Các vụ án mạng ở quốc gia này thường liên quan đến mâu thuẫn gia đình, tranh chấp cá nhân hoặc các tên tội phạm có tâm lý bất thường. Một số vụ việc đáng chú ý như vụ thảm sát gia đình Danuska ở Ottawa vào tháng 3 năm 2024 vừa qua. 6 người trong một gia đình bị tấn công khi vừa mới đoàn tụ. Tất nhiên, chúng ta không thể không kể đến những cái tên gây ám ảnh như Robert Pickton, sát thủ tại trang trại nuôi lợn khét tiếng nhất những năm 2000, và David Snow, tên tội phạm nguy hiểm nhất Canada. Bên cạnh đó, trong video ngày hôm nay, Văn Tùng siêu kỳ án sẽ cùng các bạn tìm hiểu về hai vụ thảm sát đầy bi kịch của gia đình Johnson tại công viên Wells Gray và gia đình Brett Ryan. Nhưng trước khi bắt đầu với những vụ án ngày hôm nay, các bạn hãy để lại một like cho video và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng siêu kỳ án nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. 1. Thảm sát gia đình Danuska năm 2024. Kẻ cầm đao dưới tầng hầm. Canada được biết đến là một quốc gia yên bình, với tỷ lệ tội phạm thuộc hàng thấp nhất trên thế giới. Tuy nhiên, vụ án chúng ta sẽ nhắc đến ngày hôm nay lại diễn ra ngay tại đất nước này, chỉ khoảng nửa năm trước. Đây không phải là một vụ án mạng thông thường, mà đã trở thành một vụ thảm án hàng loạt. Sự việc này là một trong những vụ án hiếm hoi và gây rúng động xảy ra ở thủ đô Ottawa vào ngày 6 tháng 3 năm 2024 vừa qua. Với mức độ nghiêm trọng của vụ việc, 6 nạn nhân đã thiệt mạng tại hiện trường và một người khác được điều trị tại bệnh viện. Hung thủ là một thanh niên 19 tuổi, được xác định là người quen của gia đình nạn nhân. Điều gì đã khiến một chàng trai trẻ trở nên tàn nhẫn đến mức ra tay với cả một gia đình? Liệu có mâu thuẫn nào dẫn đến hành động kinh hoàng này hay không? Nạn nhân may mắn nhất của vụ án là anh Danuska Wickramasinghe, 38 tuổi. Anh là người gốc Sri Lanka, nhưng hiện đang sinh sống ở ngoại ô Barhaven của thành phố Ottawa, Canada. Anh ấy đã từng làm việc cho một công ty di động ở Sri Lanka, nhưng đã rời đến Canada vào tháng 7 năm 2021 để theo học đại học, và gần đây anh đã thành lập một công ty vệ sinh. Danuska đã phải trải qua vài năm sống cô đơn một mình tại đây vì muốn cố gắng lập nghiệp và tạo dựng danh tiếng vững chắc trước khi đưa gia đình bé nhỏ của mình sang Canada sinh sống. Đây cũng là một gia đình điển hình với việc người chồng sẽ đi đến một đất nước khác để tìm kiếm những cơ hội tươi sáng và lớn hơn, với hy vọng phát triển bản thân và có thể lo cho gia đình một cuộc sống tốt. Tất cả những gì Danuska muốn cũng là trở thành người chồng, người cha đáng tin cậy, có thể chăm sóc tốt cho gia đình nhỏ bé và đầy yêu thương của mình. Gia đình nhỏ của Danuska có 5 người, gồm vợ anh, Darshani Dilantika Ekenayake, 35 tuổi, là một giáo viên, và 3 đứa trẻ đáng yêu là con trai Inuka Wickramasinghe, 7 tuổi, con gái Ashwini Wickramasinghe, 4 tuổi, con gái Rayana Wickramasinghe, 3 tuổi. Vào năm 2023, cuối cùng gia đình của họ cũng được đoàn tụ viên mãn và có cuộc sống hạnh phúc tại Ottawa. Và chỉ vài tháng sau cuộc hội ngộ, gia đình đã đón chào thêm một thành viên mới tên là Kerry Wickramasinghe. Niềm vui như được nhân đôi với sự ra đời của cô con gái nhỏ. Danuska đã cảm nhận cuộc sống của mình như trên thiên đường. Mặc dù việc làm mệt mỏi, nhưng anh luôn có hậu phương vững chắc, và chỉ cần bước chân qua cửa là mọi buồn phiền của bản thân cũng tan biến theo nụ cười của con trẻ. Cuộc sống có lẽ sẽ đầy màu hồng như vậy với gia đình Danuska, nhưng biến cố luôn xảy đến một cách đầy bất ngờ, và đối với gia đình anh thì cũng không ngoại lệ. Vào tối muộn thứ Tư ngày 6 tháng 3 năm 2024, vụ thảm án đã diễn ra một cách chóng vánh và đầy đau thương. Từ một nơi yên bình là Ottawa, bỗng chốc trở thành nơi khiến người ta sợ hãi. Ngôi nhà nhỏ hạnh phúc của Danuska, từ tràn ngập tiếng cười đùa của con trẻ, bỗng chốc hóa tang thương. Từ việc đoàn tụ viên mãn, bỗng biến thành âm dương cách biệt. Vụ án không chỉ gây chấn động thành phố Ottawa, mà còn gây rúng động cả nước Canada. Khi cảnh sát đến hiện trường, đã phát hiện Danuska nằm thoi thóp bên ngoài ngôi nhà với cơ thể bê bết máu và đang kêu cứu. Ngay sau đó, họ đã đưa anh đến bệnh viện. Rất may mắn cho anh, dù trong tình trạng nghiêm trọng,
nhưng không gây nguy hiểm đến tính mạng. Nhưng còn các thành viên trong gia đình của anh thì không được may mắn như thế. Phía cảnh sát đã xác nhận có 6 nạn nhân đã qua đời trong vụ thảm án này. Trong đó có người vợ Darshani và 4 đứa con của Danushka. Nạn nhân thứ 6 được xác nhận là Chechamini Amarakul, 40 tuổi. Người này là bạn thân của Danushka. Anh vừa chuyển đến Canada và tại thời điểm xảy ra vụ án thì anh đang sống cùng với gia đình của Danushka. Người vợ Darshani trước đây từng là sinh viên của trường Malayadeva Balika Vidyalaya và là cựu sinh viên của Đại học Colombo. Cô đã từng làm việc tại trường mẫu Saint Benedict ở Pogahola, hiện tại đang ở nhà vì vừa sinh em bé thứ tư. Cô đang rất hạnh phúc với gia đình nhỏ của mình và ấp ủ nhiều dự định cho tương lai. Nhưng chỉ sau một đêm, mọi chuyện đã chuyển biến một cách chóng mặt. Theo lời người mẹ của cô là bà Jayanta Ekenayake, 66 tuổi, kể lại rằng bà cảm thấy có điều gì đó không ổn vào lần cuối cùng khi nói chuyện với con gái mình qua điện thoại. Và trùng hợp là cuộc gọi cũng vào tối thứ Tư, ngay xảy ra án mạng. Bình thường Darshani sẽ gọi điện cho mẹ mình vào mỗi tối để hỏi thăm sức khỏe của bà và tâm sự, cũng như xin ý kiến cho việc nuôi dạy con cái. Bà Jayanta sống ở Pogahola, nằm cách thành phố Colombo của Sri Lanka 2 giờ đồng hồ. Cuộc trò chuyện của họ vào ngày hôm đó ngắn gọn một cách bất thường vì chỉ vỏn vẹn có 5 phút. Bà Jayanta nhanh chóng nhận thấy có điều gì đó khiến cô con gái đang phải nặng lòng suy nghĩ. Nhưng vì Darshani có vẻ không muốn tâm sự với bà, nên bà cũng tôn trọng cô và không hỏi gì thêm. Sau đó, Darshani vì sợ rằng mẹ mình sẽ lo lắng cho mình, nên đã chào tạm biệt bà với lý do sẽ đi ngủ sớm. Và họ chắc chắn sẽ không hề biết rằng đây sẽ là cuộc trò chuyện cuối cùng của hai người. Sau cuộc gọi bất thường, bà Jayanta đã dự định sau 2 tháng nữa sẽ đến thăm con gái và các cháu để chắc chắn mọi chuyện vẫn ổn. Nỗi lo lắng của bà càng tăng lên khi không nhận được các tin tức gì từ Darshani vào tối ngày hôm sau. Đến sáng thứ Sáu, khi đang nghe tin tức từ một chương trình địa phương về một gia đình mới chuyển từ Sri Lanka đến Canada bị sát hại, lúc đó bà đã có linh cảm về điều chẳng lành với gia đình con gái mình. Và linh cảm đó của bà đã trở thành một hiện thực tàn nhẫn. Sau khi vụ án xảy ra, bà Jayanta nhớ lại, gia đình con gái quyết định đến đất nước lá phong đỏ yên bình và phát triển vì mong muốn có một nền giáo dục tốt hơn cho những đứa trẻ. Trước khi chuyển đến Canada, con gái bà, Darshani, một Phật tử sùng đạo và không mang đến những thứ vật chất bên ngoài, đã quyên góp rất nhiều đồ đạc của mình cho một gia đình khác khi họ mất mát rất nhiều sau một trận lũ lụt. Sau đó, cô còn xin mẹ hãy tặng lại chiếc xe đạp trẻ em mà cô đã để lại. Có thể thấy, Darshani là một cô gái rất tốt bụng, ôn hòa và đáng yêu. Rất nhanh chóng khi vụ án xảy ra, phía cảnh sát đã bắt giữ khẩn cấp hung thủ Fabio de Joysa, 19 tuổi. Hiện hắn ta đã ra hầu tòa với 6 tội danh sát hại người cấp độ 1. Điều đáng ngạc nhiên ở đây, hung thủ lại là người mà gia đình nạn nhân thân thuộc. Thậm chí hắn còn sống cùng với họ. Và điều khiến người ta thắc mắc là gia đình Danushka có mối liên hệ gì với tên sát nhân này. Đầu tiên là việc người chồng đã cùng học tập và ở trọ với de Joysa trước đây. Tuy nhiên, vài tháng trước, khi chàng trai trẻ được chủ nhà yêu cầu rời khỏi chỗ ở nội trú của mình, chính Danushka đã đề nghị cho hắn ta chuyển đến ở dưới tầng hầm ngôi nhà của họ. Danushka nói rằng anh đã quen biết và gặp cha mẹ của hung thủ từ khi còn sinh sống ở Sri Lanka. Tên này được biết đến với việc đăng tải các video trò chơi điện tử Minecraft trên YouTube, và giờ thì tài khoản YouTube của hắn hiện đã bị gỡ xuống. De Joysa được xác định là một cựu sinh viên trường cao đẳng Algonquin. Trước đây, chàng trai trẻ khiêm tốn này từng bước vào hội trường của một cơ sở giáo dục danh tiếng. Nhưng bây giờ thế giới xoay vần, hắn lại bị buộc tội về những hành vi ghê rợn của mình. De Joysa không chỉ gây ra nỗi đau cho gia đình Danushka, mà còn với người dân khắp Ottawa, thậm chí lan rộng sang cả Sri Lanka khi họ biết đến vụ án này. Và có một điều ngạc nhiên hơn nữa là hắn ta cũng mang quốc tịch Sri Lanka, có thể nói họ là đồng hương với nhau.
Có thể tưởng tượng việc gặp mặt đồng hương ở nơi xa xứ là một điều tuyệt vời thế nào. Nhưng không, hung thủ đã chứng minh điều hoàn toàn trái ngược. Có một chi tiết khiến mọi người đau lòng và phẫn uất hơn là có thông tin xác nhận rằng gia đình nạn nhân thậm chí đã tổ chức sinh nhật cho hắn ta vài tháng trước đó. Họ còn tặng DeJoysa một chiếc bánh format vì hắn nói bản thân thích nó và chiếc bánh sẽ khiến cho ngày sinh nhật trở nên đáng nhớ hơn. Vào ngày xảy ra sự việc, Danushka về nhà khoảng 10 giờ 30 phút tối và nhìn thấy DeJoysa với hung khí trên tay ngay khi bước vào đến cửa. Anh đã vật lộn với hắn ta, sau đó bị một con dao hoặc một vũ khí có lưỡi khá dài khác chém vào mặt. Theo cảnh sát xác nhận sau đó, hung khí là một thanh đao dài. Người chồng đã bị tấn công vào ngực và lưng. Ít nhất, một ngón tay của anh đã bị đứt rời. Phía bên trong ngôi nhà, toàn bộ thành viên của gia đình Danushka đã qua đời, bao gồm cả người bạn mới tới của gia đình. Danushka kể lại rằng, trong lúc giằng co với DeJoysa, anh đã hỏi hắn ta liệu đã ra tay với vợ con anh hay chưa và cầu xin hắn ta đừng làm hại họ. Lúc đó, hắn đã nói dối là không. Tuy nhiên, sau đó người chồng phát hiện ra những thành viên trong gia đình mình đã ngã xuống. Anh đã nhốt mình trong phòng vì quá sốc và sợ hãi. Nhưng sau đó Danushka đã cố gắng chạy ra ngoài, la hét cầu cứu mọi người. Anh gào thét trong vô vọng với vết thương vẫn đang rỉ máu. Hàng xóm đã ngay lập tức chạy đến và gọi cho cảnh sát. Phía cảnh sát rất nhanh sau đó đã đến hiện trường vào khoảng 10 giờ 52 phút và DeJoysa bị bắt ngay lập tức. Vào lúc 11 giờ 17 phút tối hôm đó, cảnh sát Ottawa đã đăng thông báo trên mạng xã hội về một vụ án mạng đang diễn ra tại dãy nhà số 300 trên đường Barragan Drive, đồng thời cảnh báo người dân tránh đến khu vực này do con đường sẽ bị phong tỏa. Ban đầu, người dân chỉ nghĩ đây là một vụ cãi vã thông thường. Tuy nhiên, khi thông tin chi tiết dần lộ ra, nhiều người đã vô cùng bàng hoàng. Một người dân trả lời phỏng vấn với giọng nói run rẩy. Ông không thể hiểu nổi tại sao hung thủ có thể hành động một cách dã man như vậy. Ông đã sống tại đây hơn nửa đời người và luôn coi nơi này là một khu vực yên bình. Khi nhìn thấy các nhân viên pháp y tại hiện trường, ông không thể kiềm nổi nước mắt vì đau lòng và biết rằng những gì mình nghe được đều là sự thật. Vào 6 giờ 15 phút sáng ngày thứ Năm, mùng 7 tháng 3, cảnh sát đã ra thông cáo báo chí, thông báo rằng đơn vị điều tra án mạng đang điều tra sự ra đi của 6 nạn nhân được tìm thấy tại dãy nhà số 300 vào đêm trước. Các nạn nhân bao gồm 2 người lớn và 4 trẻ em. Danh tính của họ chưa được tiết lộ do cảnh sát vẫn đang xác minh. Đây được mô tả là một vụ án bi thảm và phức tạp, khiến cả những điều tra viên giàu kinh nghiệm cũng bị chấn động. Cảnh sát trưởng Ottawa, Eric Sturff, nhấn mạnh rằng đây là một hành động bạo lực vô nghĩa vì cho đến thời điểm đó, họ vẫn chưa tìm ra nguyên nhân dẫn đến thảm kịch này. Ban đầu, ông Sturff nói với đài CBC rằng đây là một vụ xả súng hàng loạt. Nhưng ngay trong ngày, ông đã sửa lại tuyên bố, xác nhận rằng đây là một vụ sát hại người hàng loạt. Tại cuộc họp báo lúc 1 giờ 30 phút chiều, cảnh sát công bố danh tính các nạn nhân và thông báo rằng DeJoysa đã bị buộc tội. Ông Sturff cũng cho biết, qua những vết thương trên cơ thể các nạn nhân, cảnh sát tin rằng hung thủ đã sử dụng một vũ khí sắc bén như dao, chứ không phải súng. Có thể nhiều người nghĩ rằng hung thủ như Fabio DeJoysa phải có động cơ cho những hành động tàn nhẫn của mình. Nhưng thực tế, có những kẻ thủ ác hành động một cách vô nghĩa mà không cần lý do rõ ràng. Bhante Sunitha, tu sĩ thường trú và giám đốc tu viện Phật giáo Hinda Jayawat Danaromaya, cho biết DeJoysa dường như đã gặp nhiều vấn đề tâm lý. Hắn bỏ học và từng có ý định tự tử. Đại học nơi DeJoysa theo học cũng xác nhận rằng hắn là sinh viên, nhưng lần cuối cùng hắn đến trường là vào kỳ học mùa đông năm 2023. Trong một cuộc phỏng vấn với người thân của DeJoysa, dì của hắn khẳng định gia đình luôn đối xử tốt với cháu mình. Bà xúc động khi nói về gia đình anh trai, miêu tả DeJoysa là một người trầm tính, học giỏi. Hắn đến Canada 2 năm trước và từng sống với họ hàng trước khi chuyển đến sống cùng gia đình Danushka. Tuy nhiên,
De Rosa sau đó cắt đứt mọi liên lạc với người thân. De Rosa đến Canada cách đây 2 năm và sống với dì trong tháng đầu tiên. Sau đó, anh ta gặp Danushka tại trường cao đẳng Algonquin. Và từ đây, De Rosa đột ngột cắt đứt mọi liên lạc với gia đình. Hắn ta chặn số điện thoại và tài khoản mạng xã hội của người thân. Dường như cố ý sống cô lập, tách biệt khỏi tất cả những ai quan tâm đến mình, kể cả những người thân duy nhất tại Canada. Trong khi đó, truyền thông Canada và quốc tế đã bắt đầu đưa tin dựa trên các báo cáo ban đầu. Tại Sri Lanka, quê hương nơi De Rosa sinh ra và lớn lên, các nhà báo cũng tìm cách liên lạc với gia đình hắn. Vụ án này nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội và các trang tin tức, kéo theo nhiều suy đoán về động cơ của hung thủ. Những tin đồn vô căn cứ xuất hiện, từ việc đổ lỗi cho trò chơi điện tử, vấn đề thị lực, đến cả các yếu tố mê tín như lời nguyền. Thời điểm đó, không có cáo buộc nào chống lại De Rosa được chứng minh, và tòa án cũng chưa tìm thấy bằng chứng về động cơ phạm tội. Trong khi đó, ông Harpreet Chhabra, chủ nhà cho gia đình Danushka thuê nhà, đang chuẩn bị lên đường đi nghỉ dưỡng cùng gia đình tại Mexico thì nhận được cuộc gọi từ cảnh sát. Thông tin về việc 6 người, trong đó có 4 trẻ em, bị sát hại tại ngôi nhà ông đang cho thuê đã khiến ông vô cùng kinh ngạc. Chhabra trả lời tờ Global News rằng ông không biết gì về việc cặp vợ chồng thuê nhà đã có thêm một bé gái, và càng không biết hung thủ cũng đã từng sống ở đó. Ông cũng không biết rằng người bạn thân của gia đình, Chamini Umarakul, cũng đang sống tại căn nhà đó. Ông chỉ nghĩ mình cho gia đình Danushka thuê nhà, gồm 2 vợ chồng và 3 đứa con nhỏ. Ông Chhabra cho biết, gia đình Danushka đã chuyển đến căn nhà này vào mùa hè năm 2023. Người chồng đến Canada trước, sau đó đón vợ con đến sau. Chhabra miêu tả Danushka là một người thuê nhà tốt, luôn trả tiền đúng hạn và giữ gìn nhà cửa sạch sẽ. Ông bày tỏ sự đau buồn và khó hiểu trước vụ án bi thảm này. Chuyến du lịch ông lên kế hoạch nhằm giúp gia đình ông vượt qua nỗi đau sau sự ra đi của chị dâu ông vì ung thư hồi đầu năm. Nhưng giờ đây, họ phải đối diện với một mất mát mới, khiến nỗi đau càng chồng chất. Chhabra kể lại, khi ông cùng gia đình đang ở sân bay để khởi hành, thì tin tức về thảm kịch của gia đình Danushka ập đến. Quay trở lại với nạn nhân thứ 6 trong vụ án là Tre Chamini Amarakul, 40 tuổi, được xác nhận là bạn của Danushka. Trước khi đến Ottawa và gặp kết cục bi thảm, Chamini có cuộc sống hạnh phúc với vợ con tại Sri Lanka. Anh chỉ mới đến Canada 2 tháng trước với hy vọng tạo dựng tương lai tươi sáng và sau đó đưa gia đình sang sống cùng. Chamini là một người rất năng động trên mạng xã hội và anh đang nỗ lực trở thành một doanh nhân tại Canada để hỗ trợ gia đình ở quê nhà. Trên Facebook, anh được mô tả là nhà tư vấn bán hàng và tiếp thị kỹ thuật số, điều hành doanh nghiệp VIP Air Tours và thường xuyên quảng bá du lịch Sri Lanka. Bài đăng công khai cuối cùng của Chamini trên Facebook vào ngày 20 tháng 2 là lời cảm ơn mọi người đã gửi lời chúc mừng sinh nhật tới anh. Vào ngày 28 tháng 3, Fabio De Rosa đã xuất hiện ngắn gọn qua điện thoại trước tòa án. Hắn ta chỉ nghe thấy tên và ngày sinh của mình, sau đó xác nhận phiên tòa tiếp theo. Trước đây, De Rosa chưa từng bị buộc tội khi còn sống tại Sri Lanka. Lần xuất hiện đầu tiên của hắn tại tòa án được ghi nhận với hình ảnh mặc áo khoác thể thao màu đen. Luật sư của hắn, Ewan Little, cho biết anh đã có dịp thu thập nhiều thông tin về thân chủ của mình. Phiên tòa tiếp theo dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 18 tháng 4, với phiên sơ thẩm diễn ra một ngày trước đó. Khi được hỏi về cảm nhận của mình, luật sư Ewan từ chối trả lời và xin lỗi. De Rosa cũng bị cấm tiếp xúc với các nhân chứng, bao gồm Danushka và cha của anh ta. Luật sư của hắn ta xác nhận rằng, vào ngày 14 tháng 3, De Rosa đang bị giam giữ để bảo vệ khỏi các thành phần cực đoan. Không có kết nối video nào trong phiên điều trần, và hắn chỉ xuất hiện qua các cuộc ghi âm. Công tố viên Louis Tanzi, người có nhiều kinh nghiệm trong các vụ án liên quan đến trẻ em, đã được chỉ định dẫn đầu vụ án. Gia đình của De Rosa, theo luật sư, đã không còn ở Sri Lanka
và từ chối tiết lộ nơi cư trú hiện tại. Khi bồi thẩm đoàn hỏi về việc đánh giá sức khỏe tâm thần của De Rosa, luật sư Ewan cho biết việc này có thể mất vài tháng và từ chối bình luận về trạng thái tâm lý của hắn. Ewan cũng xác nhận rằng thân chủ của mình cũng không có ý định xin tại ngoại. Các chuyên gia pháp lý nhận định rằng vụ án này có thể kéo dài từ 2 đến 3 năm qua hệ thống tư pháp. Giáo sư Daphne Gimbert từ Đại học Ottawa cho rằng, ngoài việc xem xét liệu De Rosa có đủ sức khỏe để hầu tòa hay không, các cáo buộc tư vấn tâm thần cũng sẽ là một yếu tố quyết định. Nếu bị rối loạn tâm thần, luật sư của hắn có thể đưa ra lời bào chữa rằng De Rosa không đủ năng lực chịu trách nhiệm hình sự. Cuộc điều tra vụ án cũng được dự đoán sẽ phức tạp và kéo dài, từ việc xác định chính xác cách De Rosa tiếp cận ngôi nhà cho đến các chi tiết khác. Giáo sư Sylvia Riggs của Đại học Ottawa cũng cho rằng hệ thống tư pháp Canada có thể gặp chậm trễ do số lượng vụ án tồn đọng. Dù mục tiêu là kết thúc trong vòng 30 tháng, thực tế có thể mất nhiều thời gian hơn. Vụ án bi thảm này không chỉ ảnh hưởng sâu sắc đến gia đình Danushka, mà còn tác động đến cộng đồng tại Ottawa và Sri Lanka. Sự ra đi đột ngột của một gia đình ngay sau khi họ di cư đến Canada đã để lại nỗi đau không chỉ cho người thân, mà còn cho cả quốc gia. Gia đình Danushka được biết đến là những người vô cùng thân thiện và được hàng xóm yêu mến. Một người hàng xóm chia sẻ rằng cô biết gia đình họ vừa chuyển từ Sri Lanka đến và có những đứa trẻ nhỏ rất đáng yêu. Cô tin rằng gia đình này đã có nhiều hy vọng và ước mơ. Nhưng khi vụ thảm sát xảy ra, cô và cả khu phố đều bàng hoàng. Một sư thầy trong cộng đồng Phật giáo cũng bày tỏ sự thương tiếc sâu sắc đối với gia đình Danushka, đặc biệt là người chồng, người đang phải gánh chịu nỗi đau cả về thể xác lẫn tinh thần. Trong một buổi sáng thứ Bảy đầy mưa lạnh và đau buồn, những tấm thiệp thủ công từ bạn bè cùng lớp của Inuka, con trai 7 tuổi của Danushka, tại trường công giáo Monsignor Paul Baxter, đã bày tỏ nỗi buồn của cả cộng đồng. Những chữ cái đầy màu sắc dần bị nhòe đi khi những giọt mưa rơi xuống. Bạn bè của Inuka đã chia sẻ những kỷ niệm về cậu bé, nhớ đến cậu như một người bạn tốt bụng, nhanh nhẹn và thông minh, và là một cầu thủ bóng đá xuất sắc. Nụ cười tươi sáng của Inuka sẽ luôn in đậm trong lòng bạn bè và thầy cô. Người giáo viên của Inuka cũng không giấu nổi sự xúc động khi lau nước mắt và đặt tấm thiệp vào giữa những đóa hoa, thú nhồi bông và nến lung linh trong buổi cầu nguyện. Vào ngày 17 tháng 3, hơn 100 người đã tham dự buổi cầu nguyện, nơi họ kêu gọi đoàn kết và lòng trắc ẩn trước một trong những vụ thảm sát kinh hoàng nhất trong lịch sử Ottawa. Sư thầy Atram Viridamo phát biểu tại buổi lễ đã khuyên mọi người hãy tập trung cầu nguyện thay vì rơi vào tuyệt vọng và tức giận. Trong suốt buổi lễ, Danushka đã khóc rất thương tâm, hai tay chắp lại với một ngón tay còn băng bó. Trong khi các thành viên gia đình xung quanh cũng không cầm được nước mắt, Danushka yêu cầu sự riêng tư để nói lời từ biệt cuối cùng với những người thân yêu. Anh đã cảm kích trước sự ủng hộ của cộng đồng từ khi thảm kịch xảy ra. Trong buổi lễ, 5 chiếc quan tài được đặt ở phía trước, trong đó có 3 chiếc nhỏ màu trắng và 2 chiếc lớn hơn bằng gỗ. Một trong số đó có ảnh của Dashani và các con. Lễ tang cũng bao gồm nghi thức Phật giáo và lời cầu nguyện từ các đại diện tôn giáo khác nhau. Các quan chức địa phương cũng có mặt để bày tỏ lòng thành kính. Danushka, trong nỗi đau tột cùng, đã cảm ơn những người ứng cứu đầu tiên, nhân viên bệnh viện, cộng đồng Phật giáo Canada, cộng đồng người Sri Lanka tại Ottawa và tất cả những người đã cầu nguyện và chia sẻ sự đau buồn cùng anh. Trong cơn tuyệt vọng và nỗi đau tột cùng, Danushka đã nhận được sự giúp đỡ về kinh tế từ lòng hảo tâm của cộng đồng. Đây được coi là cách tốt nhất để mọi người thể hiện sự ủng hộ và đồng cảm với anh. Ngay sau khi thông tin về vụ việc được công bố, một quỹ GoFundMe với mục tiêu $200.000 đã được thành lập nhằm giúp đỡ Danushka cùng gia đình tại Canada và Sri Lanka. Kota Tugaku, giám đốc tù viện, chia sẻ rằng 20 thành viên trong cộng đồng đã cùng nhau tạo ra trang GoFundMe dưới sự điều phối của chùa, với sự hỗ trợ lớn từ Đại hội Phật giáo Canada, BCC.
Đến ngày 11 tháng 3 năm 2024, hơn 1.200 người đã góp gần 162.000 đô la. Hành động này không chỉ là sự ủng hộ vật chất, mà còn phản ánh nỗi đau và sự chia sẻ thực sự từ cộng đồng đối với những mất mát của Danushka. Anoli Fernando, một cư dân Ottawa, dù không quen biết gia đình nạn nhân, nhưng vì mối liên kết với Sri Lanka và những gì xảy ra đã khiến cô quyết định quyên góp 1.000 đô la. Đối với Fernando, điều này xuất phát từ nỗi đau sâu sắc mà cô cảm nhận được khi biết về thảm kịch. Danushka, từ trên giường bệnh, đã có những phản ứng đáng ngạc nhiên. Anh không chỉ thể hiện sự thương xót đối với nghi phạm Fabio de Zoysa, mà còn đón nhận sự quan tâm từ cộng đồng một cách cảm kích. Những người đến thăm Danushka trong bệnh viện mô tả rằng, dù đau đớn cả về thể xác và tinh thần, anh vẫn cố gắng mỉm cười để cảm ơn sự động viên của mọi người. Nhà sư Bhante Sunitha đã đặt tay lên Danushka để truyền đi sức mạnh tinh thần và thể hiện tình yêu thương của cộng đồng Phật giáo, cũng như những người thân cận. Sự bí ẩn xung quanh de Zoysa và động cơ khiến hắn ra tay tàn bạo với gia đình Danushka vẫn chưa được làm sáng tỏ. Cha mẹ của de Zoysa từ chối tiết lộ nơi ở, và những người xung quanh cũng không cung cấp thêm thông tin gì về hắn. Công chúng vẫn bị ám ảnh bởi câu hỏi tại sao một thanh niên 19 tuổi lại có thể ra tay tàn nhẫn đến vậy. Một số người lo sợ rằng vụ án này sẽ tác động đến chính sách tiếp nhận du học sinh của Canada. Tuy nhiên, lòng nhân ái và sự hỗ trợ mà cộng đồng dành cho Danushka và gia đình anh đã chứng minh rằng, bất chấp khoảng thời gian ngắn họ sống ở Ottawa, họ đã tạo được những ấn tượng tích cực và sâu sắc. Trong đau thương, Danushka vẫn may mắn có được sự đồng hành của gia đình, bạn bè và cộng đồng bên cạnh, giúp anh vượt qua giai đoạn khủng khiếp nhất trong cuộc đời. Vụ án này đã làm rúng động cả Canada và nhắc nhở mọi người về sự phức tạp trong việc đón tiếp người lạ khi sinh sống ở nước ngoài. Tuy nhiên, lòng trắc ẩn và sự đoàn kết mà cộng đồng đã thể hiện là một minh chứng mạnh mẽ cho tình người và sự chia sẻ trong những thời điểm đen tối nhất. 2. Sát thủ trại lợn Robert Pickton, khét tiếng nhất lịch sử Canada. Từ năm 1978 đến năm 2001, hơn 60 phụ nữ đã bốc hơi khỏi khu vực Downtown Eastside, một góc khuất đầy tội lỗi của Vancouver, Canada. Những bóng hồng này, vốn bị xã hội lãng quên, lại trở thành mục tiêu của kẻ tàn độc. Hắn ta, một người nông dân sở hữu một trang trại nuôi lợn, đã giấu kín một bí mật kinh hoàng đằng sau vẻ ngoài bình dị. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá câu chuyện rùng rợn nhưng có thật về Robert Pickton, một kẻ sát nhân hàng loạt đã gây chấn động Canada vào đầu những năm 2000. Đằng sau hình ảnh một người đàn ông tầm 30 tuổi, Robert che giấu một con quái vật, biến trang trại của hắn thành địa ngục. Câu chuyện diễn ra tại Canada, cụ thể là ở trang trại số 953, đại lộ Dominion, nằm trong thị trấn nhỏ Port Coquitlam, cách Vancouver không xa. Dưới vẻ ngoài của một người nông dân hiền lành, Robert đã che giấu một bí mật kinh hoàng. Vụ án của hắn bắt đầu vào ngày 5 tháng 2 năm 2002, khi cảnh sát đột kích trang trại của hắn để điều tra về những vũ khí bất hợp pháp. Bởi luật pháp nước này quy định, người dân có thể mua súng ở bất cứ đâu, nhưng sẽ phải khai báo. Khi thấy cảnh sát xuất hiện, Robert vẫn giữ im lặng. Hắn ta nghe theo lệnh khám xét mà không hề phản kháng. Tuy nhiên, vào thời điểm đó, hàng chục phụ nữ đã biến mất bí ẩn ở khu vực Downtown Eastside, khiến vụ án trở nên vô cùng nghiêm trọng. Trong quá trình khám xét trang trại của Robert, cảnh sát nhận được một manh mối quan trọng, mở ra một chương mới cho cuộc điều tra. Trang trại của Robert được chia thành nhiều khu vực, mỗi khu vực lại ẩn chứa những bí mật kinh hoàng. Ở góc dưới bên trái, một ngôi nhà nhỏ phục vụ nơi ăn trốn ở cho nhân viên. Còn Robert, hắn ta lại chọn sống trong một căn nhà di động cũ kỹ, nằm sát nhà kho. Theo mô tả của các nhân viên điều tra, bên trong căn nhà di động này chẳng khác nào một chuồng lợn, bốc mùi hôi thối, vật dụng vứt lung tung và vết đỏ loang lổ khắp nơi. Thậm chí, chiếc nệm của hắn cũng dính đầy máu. Phía bên phải trang trại, một nhà kho chứa đầy dụng cụ và máy móc. Và tất nhiên, không thể thiếu nhà kho lớn, nơi hắn nuôi những con lợn. Xung quanh trang trại,
những đồ vật cũ kỹ vứt bỏ ngổn ngang, biến nơi đây thành một bãi rác khổng lồ. Nhìn từ trên cao, khung cảnh càng trở nên rùng rợn và đáng sợ hơn. Một sĩ quan cảnh sát được phân công khám xét căn nhà di động của Robert tìm thấy một chiếc túi thể thao cũ kỹ. Bên cạnh đôi giày chạy bộ, người ta còn phát hiện một vật dụng đáng chú ý. Một ống hít hen suyễn mang tên Serena Abotsway, một phụ nữ trẻ 29 tuổi đã mất tích bí ẩn từ tháng 8 năm 2001. Điều đáng nói là Serena từng là một người tích cực tham gia các hoạt động cộng đồng, kêu gọi tìm kiếm những phụ nữ mất tích. Bên trong căn phòng của Robert, cảnh sát phát hiện nhiều vật chứng đáng ngờ. Những chiếc còng tay giả bằng lông thú, đồ trang sức nữ và giấy tờ tùy thân của Heather Bottomley, một cô gái 25 tuổi cũng mất tích tại khu vực downtown vào tháng 4 năm 2001. Sau đó, Robert bị bắt và đưa về đồn. Trong khi đó, các nhà điều tra vẫn tiếp tục khám xét kỹ lưỡng căn nhà di động của hắn và phát hiện một khẩu súng lục ổ quay được giấu kỹ ngay cạnh giường. Chiếc súng này đã được cải tiến một cách đáng sợ khi Robert gắn một dụng cụ vào đầu nòng. Thật kinh hoàng hơn khi cả trên khẩu súng và dụng cụ đó, các nhà khoa học tìm thấy ADN của Mona Wilson, một phụ nữ trẻ đã mất tích bí ẩn từ tháng 11 năm 2001. Việc tìm thấy bằng chứng này đã hé lộ một phần manh mối về số phận bi thảm của Mona và khiến người ta không khỏi rùng mình khi tưởng tượng những hành vi tàn bạo mà Robert đã gây ra. Tuy nhiên, Serena Abotsway, Heather Bottomley và Mona Wilson chỉ là 3 trong số rất nhiều nạn nhân của Robert. Trang trại của hắn thực sự là một địa ngục, nơi chứa đựng vô số bí mật đen tối khác. Khi cảnh sát khám xét kỹ hơn, họ phát hiện ra cả những dụng cụ đáng sợ như xô đông lạnh, tủ đông, bàn cắt và máy chế biến thịt. Những công cụ này đã được hắn sử dụng để thực hiện những hành vi tàn ác không thể tưởng tượng nổi. Chúng ta sẽ còn khám phá thêm nhiều bí mật đen tối hơn nữa, ẩn giấu trong trang trại của Robert. Nhưng trước tiên, hãy cùng tìm hiểu hắn ta là ai. Robert Pickton, một kẻ cô độc và thô bạo, sống một mình trong căn nhà tồi tàn giữa trang trại hoang vu. Tuổi thơ của hắn là một chuỗi ngày khốn khổ. Cha của Robert, Leonard Francis Pickton, đã thừa kế một trang trại gần Vancouver. Mẹ hắn, Louise Helena Arnold, đã cùng chồng đến với vùng đất mới này. Họ có 3 người con: Linda, sinh năm 1948, Robert, sinh năm 1949 và David, sinh năm 1950. Tuổi thơ của những đứa trẻ nhà Pickton vô cùng khắc nghiệt. Là con của người nông dân, họ phải làm việc nặng nhọc từ nhỏ để phụ giúp gia đình. Leonard thường xuyên vắng nhà vì công việc đồng áng. Louise lại có tính cách hoàn toàn khác biệt. Bà lạnh lùng và vô tâm với con cái. Những người hàng xóm kể rằng Louise là một người phụ nữ cứng rắn và chỉ biết đến công việc. Bà đối xử với các con một cách nghiêm khắc, hiếm khi thể hiện tình cảm. Tuy nhiên, khi lớn lên, những đứa trẻ này lại không hề oán trách mẹ mình. Dù cuộc sống thiếu thốn tình cảm, họ vẫn chấp nhận số phận, chỉ mong có một mái ấm và đủ ăn. Công việc đồng áng vất vả, nhưng thu nhập lại chẳng đáng là bao. Những năm đầu, gia đình họ phải sống trong điều kiện thiếu thốn trầm trọng. Nguồn nước duy nhất để sinh hoạt là một cái giếng tự đào ngay dưới phòng ngủ của Robert. Việc nhà ngốn hết thời gian của 3 đứa trẻ, khiến việc học hành trở nên khó khăn. Hàng ngày, chúng phải vật lộn với những công việc nặng nhọc như dọn dẹp chuồng trại và nuôi hơn 200 con lợn. Từ nhỏ, Robert đã có một sở thích kỳ lạ: ngủ cạnh xác động vật vừa mới bị xẻ thịt. Đó là một phần tuổi thơ đầy ám ảnh của hắn. Ở trường, Robert là một đứa trẻ đơn độc. Hắn không hề quan tâm đến việc giữ gìn vệ sinh cá nhân. Điều này khiến hắn càng thêm xa lánh bạn bè. Hắn chẳng bao giờ tắm rửa, thậm chí còn đi học với bộ quần áo dính đầy phân lợn. Hắn đến trường với bộ dạng bẩn thỉu, hôi hám, chẳng khác nào một người nông dân vừa làm xong việc đồng áng. Với Robert, bộ dạng này như một lớp vỏ bọc để bảo vệ bản thân. Hắn tin rằng càng hôi hám, càng bẩn thỉu thì càng ít người muốn lại gần, và hắn có thể sống trong thế giới riêng của mình.
Năm 1963, gia đình Picton buộc phải chuyển đến số 953, đại lộ Dominion, Port Coquitlam, vì vùng đất cũ sắp được đô thị hóa. Tại ngôi nhà mới này, những tội ác kinh hoàng của Robert Picton sẽ dần được hé lộ. Tuy nhiên, trước khi đến với những tội ác tay chơi của Robert, một sự kiện đau lòng khác đã xảy ra. David gây ra một vụ tai nạn khi chỉ mới 17 tuổi. Ngày 16 tháng 10 năm 1967, David mới lấy bằng lái, đang lái chiếc xe bán tải chở gia súc đi làm từ trang trại vào lúc 7 giờ 40 phút sáng. Trên con đường vắng vẻ, David đã đâm phải một cậu bé 17 tuổi đang trên đường đến trường. Quá hoảng loạn, David bước ra khỏi xe và phát hiện cậu bé vẫn còn sống. Hắn vội vã quay về trang trại tìm mẹ. Bà Louise thay vì lo lắng cho cậu bé, lại bảo David đi sửa xe trước. Bà hứa sẽ đến xem tình hình cậu bé sau. Rõ ràng, chiếc xe tải quan trọng hơn một mạng người trong mắt Louise. Khi quay lại hiện trường, thay vì cứu giúp, bà ta lại lạnh lùng đẩy cậu bé vào vũng nước. Vụ việc diễn ra êm xuôi, không ai hay biết gì cả. Tối hôm đó, khi phát hiện con trai không về nhà, cha mẹ của cậu bé đã đi tìm và đau lòng phát hiện ra cơ thể không còn sự sống của con. Vụ việc cho thấy sự tàn nhẫn và coi thường mạng sống của gia đình Picton. Họ là những kẻ tàn ác, sẵn sàng làm mọi điều để che giấu tội ác của mình. Dù có vẻ ngoài không mấy thu hút, Robert Picton vẫn tìm được bạn gái qua một quảng cáo hẹn hò trên báo. Người ấy là Connie, một cô gái sống ở Mỹ. Họ đã có 6 tuần hẹn hò đầy thú vị, khám phá một cuộc sống hoàn toàn khác biệt so với cuộc sống trang trại của Robert. Tuy nhiên, mối quan hệ của họ kết thúc khi Connie từ chối theo Robert về Canada. Sau Connie, Robert không còn mối quan hệ nào được công khai. Có lẽ những hành vi sau này của hắn đã khiến hắn không thể duy trì bất kỳ mối quan hệ bền vững nào. Từ năm 1977 đến năm 1979, ông Leonard và bà Louise lần lượt qua đời vì bệnh tật. Các con của họ, bao gồm Linda, David và Robert, thừa kế trang trại cùng một khoản tiền bảo hiểm nhân thọ đáng kể. Tuy nhiên, di chúc của bà Louise lại đặt ra một điều kiện đặc biệt cho Robert. Anh ta phải quản lý trang trại cho đến khi 41 tuổi mới được hưởng trọn phần thừa kế. Số tiền thừa kế lẽ ra có thể thay đổi cuộc đời Robert một cách ngoạn mục. Tuy nhiên, hắn cảm thấy mình bị kẹt lại ở trang trại trong suốt 10 năm tới. Trong khi đó, em trai David đã quyết định biến trang trại thành một địa điểm tổ chức tiệc tùng sôi động với cái tên độc đáo Piggy's Place, lâu đài lợn. Còn Linda, chị gái hắn, sẽ tập trung vào lĩnh vực bất động sản. Robert, dù nhận được một phần tài sản, lại cho mình một con đường hoàn toàn khác. Và rồi, những vụ mất tích đầu tiên bắt đầu xảy ra. Trước khi khám phá tâm lý tội ác của Robert, chúng ta hãy cùng quay về những ngày đầu hắn ta đặt chân đến downtown Eastside, một mảnh đất đối lập hoàn toàn với vẻ ngoài hào nhoáng của Vancouver. Nơi đây, với hơn 10.000 người nghiện ngập và 2.100 nơi trú ẩn tạm bợ, là một điểm đen thực sự. Hàng ngày, những cô gái bán hoa lang thang trên các con phố, biến khu vực này thành một điểm nóng của tệ nạn xã hội. Lillian Alder, một phụ nữ 34 tuổi, cố gắng kiếm sống bằng nghề làm tóc vào ban ngày và làm thêm vào buổi tối ở khu vực trung tâm thành phố. Cuộc sống của cô, như bao người phụ nữ khác ở đây, đầy những khó khăn và bất ổn. Tuy nhiên, vào một ngày định mệnh, ngày 12 tháng 9 năm 1978, Lillian Alder bỗng nhiên mất tích một cách bí ẩn. Gia đình cô đã báo cảnh sát, nhưng cuộc tìm kiếm diễn ra trong chớp nhoáng. Sự mất tích của một người phụ nữ nghèo dường như chỉ là một giọt nước loang trong biển lớn. Trong một khu phố đầy rẫy tội ác, tỷ lệ tội phạm cao hơn so với các khu vực khác như downtown Eastside. Số vụ mất tích lại tăng lên từng năm mà không có bất kỳ hành động quyết liệt nào từ phía cơ quan chức năng. Thật đau lòng khi thấy những vụ mất tích cứ tiếp diễn như vậy mà không ai thực sự quan tâm. Rebecca Gunnell, 23 tuổi, đã biến mất bí ẩn vào một buổi tối mùa hè năm 1989. Cùng thời điểm đó, Cherry Lynn, một người phụ nữ đang tìm việc làm,
cũng mất tích vào tháng 1 năm 1984. Helen, Inga, Felix, Nancy, danh sách những nạn nhân vẫn còn rất dài. Một số trường hợp có thể không liên quan đến Robert, nhưng nhiều người khác lại được cho là có liên quan mật thiết với hắn. Và đối với những người chắc chắn có liên quan đến tên này, đơn giản là vì hài cốt của họ được tìm thấy tại trang trại của hắn. Hầu hết những người phụ nữ này đều đã từng gặp gỡ Robert, một người đàn ông có thói quen lui tới quận Downtown mỗi tối để săn tìm con mồi. Với số tiền kiếm được từ việc bán thịt lợn, Robert luôn sẵn sàng trả giá cao để thỏa mãn thú vui của mình. Anh thường dụ dỗ các nạn nhân đến trang trại với những lời hứa hẹn về tiền bạc. Nếu họ từ chối, Robert sẵn sàng tăng giá để đạt được mục đích. Hắn ta hiểu rõ quy trình và kiếm bộn tiền từ việc buôn bán thịt. Vì vậy, hầu hết các cô gái đều đồng ý lên xe hắn mà không hề nghi ngờ, bởi cảnh tượng này quá đỗi quen thuộc ở khu vực trung tâm. Ít ai biết rằng số phận thực sự chờ đợi họ lại là lò mổ tàn khốc. Ngay sau đây, chúng ta sẽ cùng khám phá thủ đoạn tinh vi của Robert Pickton. Dù hắn ta luôn cố gắng che giấu mọi dấu vết, nhưng không ai là hoàn hảo, và hắn ta cũng không phải ngoại lệ. Bằng chứng rõ ràng nhất là vụ việc vào năm 1997, khi một nạn nhân may mắn trốn thoát và báo cảnh sát. Tuy nhiên, mọi cố gắng lúc đó đều vô ích. Một vụ bắt cóc kinh hoàng đã xảy ra mà không ai có thể ngăn chặn. Đêm ngày 22, rạng sáng ngày 23 tháng 3 năm 1997, Wendy, một cô gái bán hoa đang lang thang trên phố. Tầm 11 giờ 30 phút tối, Robert dừng xe trước mặt cô, đưa ra lời đề nghị hấp dẫn. $100 để đến trang trại của hắn thay vì đi khách sạn, và Wendy đã đồng ý. Trang trại số 953, đại lộ Dominion, nằm cách xa khu trung tâm. Cô cảm nhận được sự cô lập và nguy hiểm. Trời mưa tầm tã, đường đất lầy lội. Robert bảo Wendy đợi trong xe. Hắn sẽ đi lấy ván gỗ để cô bước qua. Hành động ấy, trong bóng tối và mưa đêm, mang một vẻ giả tạo đến giận người. Đây có thể là một cảnh tượng lãng mạn, nhưng một sự lãng mạn bệnh hoạn, như thể hắn đang chuẩn bị cho một bữa tiệc man dợ. Wendy bước vào căn phòng của Robert, một cảm giác bất an len lỏi trong lòng. Cô cố gắng tỏ ra bình thường, nhưng ánh mắt hắn ta khiến cô rùng mình. Khi cơ hội đến, Wendy nhanh chóng xin phép được sử dụng điện thoại. Hắn ta từ chối, nụ cười trên môi càng thêm nham hiểm. Sau khi hắn ta thỏa mãn, Wendy đợi đến khi hắn say giấc, nhẹ nhàng trốn vào phòng tắm. Cô cố gắng bình tĩnh lại để gọi cho bạn mình, nhưng chưa kịp bấm số, cánh cửa đã bật mở. Một cuộc giằng co dữ dội đã xảy ra. Bị ném xuống đất, Wendy tuyệt vọng vùng vẫy. Đôi mắt chạm vào con dao trên bàn bếp. Cô không chút do dự mà vung lên khiến hắn bị thương ở cổ. Hắn ta ngã xuống, đôi mắt trừng trừng. Wendy run rẩy, cố gắng lý giải cho hành động của mình rằng cô chỉ muốn nói chuyện, không muốn đánh nhau và muốn rời đi. Sau một hồi dò dự, Robert gật đầu. Cánh cửa ngôi nhà di động từ từ mở ra, mang đến cho Wendy một tia hy vọng mong manh. Vừa quay lưng, Wendy đã bị Robert khống chế. Hắn ta rút dao, định kết liễu cô. Tuy nhiên, do mất quá nhiều máu, hắn gục xuống. Nhận ra đây là cơ hội duy nhất, Wendy liều mạng chạy trốn. Bất chấp vết thương và cánh cổng khóa chặt, cô đã cố gắng hết sức để trốn thoát. May mắn thay, một chiếc ô tô chạy ngang qua đã dừng lại, nhìn thấy người phụ nữ tội nghiệp lấm lem bùn đất và bị thương nên đã giúp cô. Cả Wendy và Robert đều được đưa đến bệnh viện. Wendy được đưa đến bệnh viện trong tình trạng hoảng loạn. Chiếc còng tay trên cổ tay như một bằng chứng không thể chối cãi. Sự trùng hợp giữa việc cả hai cùng nhập viện với những vết thương tương tự đã khiến các bác sĩ nghi ngờ. Khi lục soát đồ của Robert, cảnh sát đã tìm thấy chìa khóa còng tay. Robert biện minh rằng hắn ta và Wendy quen biết nhau. Cô đã tấn công trước. Tuy nhiên, lời khai của Wendy hoàn toàn trái ngược. Cô tố cáo hắn ta đã cố gắng giam giữ mình. Dù vậy, với vị thế và ảnh hưởng của mình, Robert dễ dàng lật ngược tình thế.
lời khai của một cô gái đường phố sẽ khó lòng thuyết phục được công tố viên. Sự thật phũ phàng là có nhiều cô gái đã biến mất bí ẩn trong khu vực này. Nhưng với những bằng chứng hiện tại, việc điều tra sâu hơn là điều gần như bất khả thi. Robert, với sự hỗ trợ của luật sư, đã thoát khỏi mọi cáo buộc. Còn Wendy, cô ấy chỉ là một phụ nữ nghèo khổ, không được ai quan tâm, cô đơn và tuyệt vọng, phải sống chung với nỗi ám ảnh. Phải mất đến 4 năm nữa, các nhà điều tra mới ập vào trang trại của Robert Pickton, hé lộ một ngục tù đen tối. Nếu họ hành động sớm hơn vào năm 1997, biết bao mạng người có thể được cứu. Những chiếc tủ đông lạnh lẽo chứa đựng biết bao bí mật kinh hoàng, bao nhiêu nỗi đau của những người phụ nữ xấu số. Làm thế nào một kẻ sát nhân như vậy có thể che giấu tội ác ghê tởm của mình trong suốt thời gian dài đến thế? Hơn 60 nạn nhân, một con số không thể tin nổi. Ngay cả trong một trang trại rộng lớn, việc giấu xác nhiều người đến vậy cũng là một thử thách. Hắn ta đã làm cách nào? Năm 2002, cuộc khai quật tại số 953 đại lộ Dominion đã kéo dài suốt 21 tháng. Hàng trăm người, từ các nhà khoa học, điều tra viên đến sinh viên y khoa, đã cùng nhau tìm kiếm từng tấc đất trong trang trại của Robert Pickton. Nơi đây từng là một trang trại bình thường, giờ trở thành một nghĩa trang khổng lồ. Xương cốt của hàng chục nạn nhân nữ đã được tìm thấy rải rác khắp nơi. Những chiếc răng, những mảnh xương hàm và các dấu vết khác đã giúp xác định danh tính của các nạn nhân, những người đã mất tích bí ẩn trong những năm gần đây ở downtown. Trong phòng lạnh bảo quản thịt, cảnh sát phát hiện nhiều xô chứa các phần cơ thể của những phụ nữ mất tích. Các tủ đông sẽ được kiểm tra kỹ lưỡng, đặc biệt là các cạnh bên trong. Các chuyên gia pháp y sẽ tiến hành xét nghiệm DNA trên những vị trí này. Các vụ mất tích tương tự cũng xảy ra ở khu vực trung tâm thành phố. Theo ước tính, phần lớn cơ thể được đông lạnh khoảng 2 đến 3 tuần sau khi các nạn nhân tử vong. Nhưng một số lại bị để ngoài trời lâu hơn trước khi đưa vào tủ đông. Nhà máy chế biến thịt mà Robert từng sử dụng để xử lý thịt hư hỏng cũng đã được khám xét. Nhưng kết quả xét nghiệm DNA ban đầu không có gì khả quan. Về cơ bản, tại đây, người ta nghiền nát các động vật để làm thức ăn cho con người. Vì vậy, việc giấu một thi thể trong đống thịt nghiền này là điều hoàn toàn có thể. Mặc dù các chuyên gia chưa xác định được nguyên nhân qua đời do tình trạng cơ thể nạn nhân không còn nguyên vẹn, nhưng bằng chứng từ cuộc điều tra và lời khai của Wendy cho thấy Robert đã nhiều lần ra tay với phụ nữ tại trang trại của mình. Theo Wendy, Robert thường dùng vũ khí để khống chế và tấn công các nạn nhân ngay trên chiếc xe di động. Việc phát hiện một khẩu súng đặc biệt tại trang trại càng củng cố thêm nghi vấn về những hành vi tàn bạo của hắn. Một lời khai quan trọng khác đến từ Bill Hickox vào năm 1999 đã hé lộ thêm những hành vi tàn ác của Robert. Theo lời Calloway, bạn của anh ta là Lynn Ellingson đã chứng kiến một sự việc kinh hoàng liên quan đến Robert. Khi đang ngủ trong xe của Robert, Lynn đã nghe thấy tiếng kêu cứu và nhìn thấy hắn cùng một người phụ nữ bị thương và đang bị còng tay đi về phía nhà kho. Sau đó, Lynn lấy hết can đảm tiến vào nhà kho. Lynn phát hiện ra người phụ nữ bị treo trên móc lợn và đang bị Robert cưỡng ép một cách dã man. Từ đó, Bill Hickox tin rằng Robert đã ra tay với nhiều phụ nữ theo cách tương tự như cách hắn ta đối xử với gia súc. Bill Hickox cũng tiết lộ một chi tiết đáng sợ khác. Trong một lần đến thăm trang trại, Robert đã mời anh ta ăn thịt lợn. Tuy nhiên, với kinh nghiệm làm việc trong ngành, Bill Hickox nhận ra ngay loại thịt mà Robert phục vụ có kết cấu và mùi vị rất lạ, hoàn toàn khác biệt so với thịt lợn. Sự nghi ngờ ngày càng tăng lên khi anh tình cờ nhìn thấy những túi rác lớn có kích thước bằng cơ thể con người trong phòng lạnh của trang trại. Lynn Ellingson đã được triệu tập để làm rõ những lời khai trước đó. Tuy nhiên, vì quá sợ hãi, cô có thể đã phủ nhận mọi điều đã chứng kiến và từ chối hợp tác với cảnh sát. Điều này một phần là do sự thờ ơ của cơ quan điều tra. Họ dường như không thực sự quan tâm đến số phận của những người phụ nữ mất tích.
đặc biệt là khi các vụ việc xảy ra trước năm 2000. Robert Pickton chỉ bị bắt vào năm 2002 vì một lý do hoàn toàn khác. Đó là cất giữ vũ khí bất hợp pháp trong trang trại, không liên quan đến các vụ án mạng. Trong thời gian chờ đợi, không có gì đảm bảo rằng Robert sẽ tự thú. Việc bắt giữ anh ta chủ yếu dựa trên những bằng chứng vật chất tìm thấy tại trang trại và sự hoảng loạn của Robert khi biết rằng các lời khai chống lại anh ta đang dần được công khai. Có thể, Robert sẽ phủ nhận tất cả những cáo buộc một cách quyết liệt. Hắn sẽ khẳng định mình hoàn toàn vô tội, không hề liên quan đến các vụ mất tích và sát hại người. Robert sẽ đổ lỗi cho một thế lực bí ẩn nào đó đã cố tình hãm hại mình, đặt những bằng chứng giả mạo để vu khống và chiếm đoạt trang trại. Hắn sẽ cho mình là nạn nhân của một âm mưu nhằm tước đoạt tài sản và danh tiếng. Trở lại phòng giam, Robert đã phải đối mặt với một thử thách mới. Một tù nhân bí ẩn, thực chất là một cảnh sát ngầm, đã tiếp cận và kết thân với hắn. Với vẻ ngoài thân thiện, người này đã kích bác Robert bằng những câu nói như: "Mày đã lấy mạng bao nhiêu người rồi? 10, 20 hay 30? Đáng ngạc nhiên, Robert không hề tỏ ra sợ hãi mà còn khoe khoang về số lượng nạn nhân và chia sẻ những chi tiết rùng rợn về cách phi tang họ. Trong phiên tòa diễn ra vào ngày 30 tháng 1 năm 2007, Robert Pickton đã phủ nhận hoàn toàn mọi cáo buộc. Với sự tư vấn của đội ngũ luật sư tài năng, hắn đã xây dựng một bức tường phòng thủ vững chắc, khẳng định mình là nạn nhân của một âm mưu. Việc chứng minh tội ác của Robert vô cùng khó khăn, bởi hắn đã không thừa nhận bất cứ điều gì, và các bằng chứng vật chất không đủ để kết tội hắn một cách thuyết phục. Phiên tòa đã trở nên phức tạp hơn khi các chuyên gia trình bày bằng chứng khoa học cho thấy có tới 80 hồ sơ DNA không xác định được tại trang trại. Điều đáng chú ý hơn là số lượng DNA nam giới và nữ giới tương đương nhau. Thêm vào đó, các đoạn video ghi lại lời thú tội của Robert về phương pháp ra tay lấy mạng nạn nhân càng củng cố cáo buộc. Tuy nhiên, một tình tiết mới đã xuất hiện. Đó là việc tìm thấy DNA của một người đàn ông lạ trên một số hài cốt. Điều này đặt ra nghi vấn về sự tồn tại của một đồng phạm, hoặc thậm chí là khả năng Robert bị oan. Ngay cả một số phụ nữ thường xuyên lui tới trang trại cũng bị nghi ngờ là đồng phạm. Mặc dù các bằng chứng dường như đang chống lại Robert, nhưng sự xuất hiện của những yếu tố mới này đã tạo ra một tình huống khó lường, khiến vụ án trở nên phức tạp hơn bao giờ hết. Cuối cùng, Robert đã phải đối mặt với 27 cáo buộc gây án mạng trong số hơn 60 vụ mất tích. Mặc dù con số này chưa phản ánh toàn bộ tội ác mà hắn đã gây ra, nhưng một bản án chung thân vẫn là một hình phạt thích đáng. Trong suốt phiên tòa, nhiều nhân chứng đã đưa ra những lời khai cho thấy Robert có những hiểu biết sâu sắc về các phương pháp lấy mạng người và phi tang họ, điều mà một người bình thường không thể có được. Sau 10 ngày nghị án, vào ngày 12 tháng 12 năm 2007, bồi thẩm đoàn cuối cùng cũng đưa ra phán quyết. Robert Pickton, khi đó 58 tuổi, không bị kết tội gây án mạng cấp độ 1 như cáo trạng. Tòa án nhận định rằng các vụ án mạng không được thực hiện với ý định trước. Thay vào đó, hắn bị kết tội 6 tội danh gây án mạng cấp độ 2, tức là những vụ án mạng xảy ra trong tình huống ngẫu nhiên, không có kế hoạch. Với bản án này, Robert Pickton sẽ phải đối mặt với án tù chung thân. Tuy nhiên, hắn có thể được xét ân xá sau 25 năm. Gia đình các nạn nhân đã lên tiếng sau phán quyết, thừa nhận rằng bản án này, dù không phải là điều họ mong đợi nhất, vẫn là một sự công bằng nhất định cho người thân của họ. Một đại diện của bang đã lên tiếng mạnh mẽ, khẳng định rằng hành vi của Robert Pickton là một chuỗi tội ác kinh hoàng. Mỗi vụ án mạng đều mang dấu ấn của sự tàn bạo và vô nhân tính. Ông nhấn mạnh rằng các nạn nhân, dù có hoàn cảnh khó khăn, vẫn là những thành viên của cộng đồng và họ xứng đáng được tôn trọng. Một tiết lộ gây sốc đến từ Phó Cảnh sát trưởng Vancouver, Doug Lepard, đã phơi bày những sai lầm nghiêm trọng trong quá trình điều tra ban đầu. Ông thừa nhận rằng Robert Pickton đã trở thành đối tượng nghi vấn từ những năm 2000, nhưng không được cảnh sát chú ý đúng mức. Dù đã bị kết án,
Robert vẫn khăng khăng cho rằng mình vô tội và đổ lỗi cho cơ quan thực pháp. Thậm chí, hắn còn xuất bản tự Ba, tội phạm nguy hiểm nhất lịch sử Canada, David Snow. Canada là một quốc gia rộng lớn ở Bắc Mỹ, tiếp giáp với Hoa Kỳ. Ở đây có một địa danh vô cùng nổi tiếng, thu hút đến 12 triệu lượt khách ghé thăm mỗi năm. Đó chính là thác Niagara, tại tỉnh Ontario, trung tâm của quốc gia này. Tuy nhiên, trong video của chúng ta ngày hôm nay, chúng ta sẽ tạm thời đi qua địa điểm du lịch nổi tiếng trên, thêm khoảng 150 km về phía Bắc, đến với Caledon, một vùng ngoại ô sầm uất của thành phố đông dân nhất Canada, thành phố Toronto. Tại đây thì vào năm 1992 đã từng có một kẻ sát nhân máu lạnh khiến cả đất nước này phải run sợ. Hắn đã cướp đi sinh mạng của một đôi vợ chồng trung niên giàu có, đồng thời bị cáo buộc có liên quan tới hàng loạt các vụ án hành hung, quấy rối và cướp tài sản. Hắn không ai khác, chính là David Alexander Snow. Vào giữa tháng 4 năm 1992, vẫn như những năm trước đây, Susan và chồng Orville đã mời rất đông bạn bè đến với trang trại của cô ở Caledon để dự bữa tiệc do gia đình cô tổ chức. Trang trại này thực chất không phải của riêng Susan, mà nó được cha mẹ cô để lại cho cả cô và em trai Ian trước khi qua đời. Vậy nên, đương nhiên là Ian cũng sẽ tới tham dự bữa tiệc này. Tuy nhiên, khi khách khứa đã đến đầy đủ và bữa tiệc chuẩn bị bắt đầu, Susan vẫn không thấy Ian đâu, nên cô đã nhấc máy lên và gọi Ian rất nhiều lần. Nhưng kỳ lạ là Ian và cả vợ của anh là Nancy không hề nhấc máy. Thậm chí, cô còn gọi điện cho một số người bạn thân thiết của Ian, nhưng cũng không ai biết anh ấy đang ở đâu. Bình thường, cả gia đình cô và gia đình Ian đều không ở lại tại trang trại này, mà đều sinh sống và làm việc ở trung tâm thành phố. Nhưng hôm nay, gia đình cô đã đến đây từ sáng sớm. Chỉ có cậu con trai Jamie là không tham dự, mà vẫn ở lại nhà riêng của cậu, cách đây không xa. Đây là một đại gia đình rất hòa thuận và yêu thương lẫn nhau. Vậy nên, Susan và Ian đã làm thêm một chiếc chìa khóa sơ cua đưa cho nhau, phòng khi có trường hợp nào đó cần dùng đến. Vậy nên vào ngày tổ chức tiệc, sau khi gọi mãi mà cả hai vợ chồng nhà Ian đều không ai trả lời, Susan đã gọi điện cho Jamie, nhờ cậu qua nhà mình lấy chìa khóa nhà chú Ian, rồi qua xem thử xem tình hình bên nhà Ian và Nancy. Khi vừa tới cửa nhà chú Ian, Jamie đã cảm thấy vô cùng lạ khi thấy hòm thư nhà Ian đã đầy tràn ra cả ngoài. Dường như đã không có ai ra lấy thư suốt nhiều ngày qua. Nhưng vì thấy có chiếc xe Chevrolet của cô Nancy đậu ở ngoài và chiếc Cadillac của chú Ian thì có ở đây, nên Jamie cũng loại bỏ được một chút lo lắng trong lòng, vì nghĩ rằng có thể hai người đã đi đâu đó vài ngày bằng chiếc xe của Ian. Sau khi mở khóa cửa và bước vào trong nhà, Jamie đã tiến đến khu vực phòng ngủ trước tiên. Tại đây, cậu thấy chiếc túi của cô Nancy hay đeo lại đang được để mở ở trên giường. Ngay lập tức, cậu lại có một linh cảm chẳng lành, vì bình thường Nancy không phải là con người bừa bãi và tùy hứng như thế. Vậy nên, cậu đã nhấc máy lên gọi cho bố mẹ mình ở Caledon để thông báo lại tình hình. Nghe được thông tin từ con trai, Susan chợt nhớ đến chú mèo cưng ở nhà Ian và bảo Jamie đi tìm thử. Vì Ian và Nancy không có con nên hai vợ chồng Ian rất cưng chú mèo này, và nếu có đi đâu đó vài ngày thì họ cũng thường đưa cả chú mèo cưng đi theo. Nghe theo lời bố mẹ, Jamie đi một vòng quanh nhà để tìm. Anh kiểm tra thật kỹ từng ngóc ngách trong nhà và cuối cùng phát hiện thấy chú mèo đang ở dưới tầng hầm với một trạng thái không thể tệ hơn. Bộ lông bết và dính đầy bụi bẩn, chất thải vệ sinh của nó cũng vương vãi trong hầm, và bát đựng đồ ăn thì trống trơn. Với tình trạng của chú mèo, Jamie dường như đã chắc chắn rằng hẳn có chuyện gì đó không hay đã xảy ra với Ian và Nancy. Cậu tiếp tục tìm quanh nhà một lần nữa và thấy được chìa khóa phụ của chiếc Chevrolet đang đậu ở ngoài sân. Ngay lập tức, cậu chạy ra ngoài, mở cửa xe của Nancy và xem có thể tìm ra điều gì hay không. Ở ghế lái phía trước, Jamie đã tìm thấy một đống giấy vệ sinh. Trên đó có những vệt màu đỏ sẫm, trông rất giống vết máu. Đồng thời, ngay từ lúc mở cửa xe, cậu đã cảm thấy có một mùi hôi rất khó chịu. Vì vậy, sau khi kiểm tra thêm dãy ghế sau, cậu quyết định mở cốp xe để xem rốt cuộc là thứ gì mà lại gây ra mùi kinh khủng này.
Cậu thắc mắc không biết có phải là Ian và Nancy đã bỏ quên rau củ và thịt ở trong cốp sau khi đi siêu thị về không. Nhưng khi chiếc cốp xe được mở ra, đập vào mắt Jamie không có một bó rau hay túi thịt nào, mà chính là Ian và Nancy. Nhưng cả hai giờ đây chỉ còn là hai cơ thể không có dấu hiệu của sự sống. Thậm chí, một số bộ phận còn đang trong giai đoạn bắt đầu phân hủy. Quá hoảng sợ, Jamie liền gọi cho cảnh sát và sau đó gọi điện thông báo tin dữ cho bố mẹ. Sau khi cảnh sát Toronto nhận được cuộc gọi báo án từ Jamie, ngay lập tức họ đã cử một đội điều tra và pháp y đến hiện trường. Công cuộc điều tra chính thức được bắt đầu. Đầu tiên là vị trí và tình trạng cơ thể của hai nạn nhân. Khi được tìm thấy, cả hai người họ đều bị nhét vào trong cốp xe. Ian nằm ngoài, còn Nancy nằm ở phía trong. Nhưng kỳ lạ hơn là, trong khi trên người Ian quần áo vẫn chỉn chu, thì Nancy lại không có một mảnh vải nào che thân. Khi đội pháp y quan sát kỹ lưỡng hơn, họ phát hiện ra trên người của cả hai nạn nhân đều có những dấu vết bị trói và bị đánh đập vô cùng rõ ràng. Họ cũng xác nhận lý do tại sao Nancy lại được tìm thấy trong trạng thái lõa thể. Đó là do cô đã bị một kẻ nào đó hiếp dâm. Không chỉ có thế, Nancy còn có rất nhiều những vết đỏ bầm hằn trên vai và lưng, trông rất giống như đã bị ai đó siết chặt. Còn về Ian, cơ quan pháp y cho rằng Ian đã tử vong trong tư thế nằm ngửa trước khi bị nhét vào trong cốp xe. Ngoài ra ở cổ tay và bắp đùi cũng phát hiện những dấu vết rõ ràng của việc bị trói. Thêm vào đó, trên đầu Ian có tới 6 vết bầm tròn, cho thấy việc bị đánh liên tục bởi một loại hung khí có một mặt thiết diện hình tròn. Trong túi quần của Ian vẫn còn nguyên ví, bên trong có thẻ công dân và thẻ tín dụng tên Ian Blackburn. Ngoài ra không thấy có tiền mặt. Tuy nhiên, tất cả những vết thương trên đều không phải vết thương chí mạng, mà thực chất cả Ian và Nancy đều qua đời do bị một kẻ nào đó siết cổ, với thời gian tử vong ước tính khoảng 5 ngày trở lên. Khi cảnh sát quan sát hiện trường vụ án là căn nhà của Ian và Nancy, họ không thấy có dấu vết của sự đột nhập hay giằng co. Về cơ bản thì thứ đáng ngờ nhất chỉ là chiếc túi da của Nancy để mở ở trên giường trong phòng ngủ. Bên trong cũng còn nguyên thẻ công dân và thẻ tín dụng, nhưng dường như đã bị mất một ít tiền mặt. Nhưng khi xem xét thêm một chút và đối chiếu với lời khai của vợ chồng Susan về ngôi nhà của người em trai thân thiết Ian, cảnh sát nhận thấy có một điều khá kỳ lạ và đáng lưu tâm là một vài món đồ trong tủ chứa dưới tầng hầm của nhà Ian đã biến mất. Chiếc tủ này thường được dùng để cất máy chiếu, những bức ảnh gia đình họ chụp, cùng một số file trình chiếu khác. Thông thường, bất kỳ vụ án mạng nào xảy ra cũng sẽ đều được cảnh sát điều tra theo 3 hướng chính: vì thù, vì tài sản hoặc là vì tình. Tuy nhiên ở vụ án này, chúng ta có thể thấy rất khó để xác định được chính xác nguyên nhân là gì. Ngoài ra thì không biết mọi người có thấy kỳ lạ hay không, vì tại sao hung thủ lại để cơ thể của hai nạn nhân ở trong cốp xe mà lại không phải là trong nhà? Hay nói cách khác thì ngôi nhà của Ian và Nancy ở Toronto hoàn toàn không phải là hiện trường đầu tiên của vụ án này. Quay trở lại thời điểm vài ngày trước khi xảy ra vụ việc, Ian, 55 tuổi, đang làm việc tại một công ty bất động sản, đã nói với các đồng nghiệp của mình rằng ông cảm thấy căng thẳng về một vài chuyện nên sẽ lái xe một mình đến Caledon để thư giãn trong một vài ngày. Tuy nhiên, đó cũng là thông tin cuối cùng về Ian mà cảnh sát khai thác được từ đồng nghiệp. Trên thực tế, ngay cả Susan và chồng Oville cũng đã cung cấp cho cảnh sát một thông tin rằng họ cũng thấy chiếc Cadillac của Ian tại một nhà nghỉ gần trang trại nhà họ ở Caledon. Điều này khiến cảnh sát tin rằng Ian đã từng xuất hiện ở đây trước khi hoàn toàn bặt vô âm tín. Vào ngày mà Ian được cho là đã tự mình lái xe đến Caledon, ông đã thông báo cho vợ biết về kế hoạch này và cũng đề cập đến chuyện sẽ quay trở về vào buổi tối. Tuy nhiên, ngày hôm đó, sau khi Nancy làm xong nhiệm vụ của mình là một y tá tại một trường học ở Toronto và quay trở về nhà, bà không hề thấy chồng mình đâu cả. Về việc Ian chưa trở về dù trời đã tối, hôm đó Nancy cũng có nói chuyện với một vài người bạn và họ đều làm chứng cho chi tiết này. Khi điều tra đến lịch sử cuộc gọi của Nancy và Ian vào ngày hôm đó, cảnh sát bất ngờ phát hiện thấy một cuộc gọi kéo dài hơn 3 phút, được gọi từ trang trại của họ ở Caledon, nơi diễn ra buổi tiệc, đến nhà của họ ở Toronto. Tuy nhiên, vào thời điểm năm 1992, hệ thống truy vết của cảnh sát chưa được hoàn thiện, nên họ cũng chỉ có thể xác định được thời gian và địa điểm gọi điện, chứ không thể biết được ai là người gọi và nội dung cuộc hội thoại đó là gì. Kể từ sau ngày hôm đó, cả hai vợ chồng Ian và Nancy đều không đi làm. Đây là một chuyện vô cùng khó hiểu, bởi cả hai đều là những người có trách nhiệm cao trong công việc. Tất cả những người xung quanh đồng nghiệp và bạn bè đều không ai có thể liên lạc được với họ, và cũng không ai có thể xác định được họ đã đi đâu. Dù chưa thể xác định được thủ phạm cũng như cách thức hung thủ phạm tội, nhưng ít nhất cảnh sát cũng đã có thêm manh mối để điều tra. Đó chính là căn nhà của trang trại gia đình họ ở Caledon. Và có lẽ trong buổi tối hôm đó, Nancy cũng đã tự mình lái xe đến đây với chồng mình. Sau khi có được manh mối mới,
cảnh sát đã đến căn nhà ở Caledon để điều tra. Đây là một căn nhà trang trại với một cánh cửa gỗ đơn giản, được khóa bằng ổ khóa treo. Đáng chú ý, tuy rằng cửa chính của ngôi nhà hoàn toàn bình thường, nhưng ở cửa sổ phòng ngủ thì lại có dấu vết bị cậy phá. Có vẻ như hung thủ đã sử dụng tua vít để làm việc này. Từ đây, cảnh sát cơ bản đã có thể suy luận rằng hung thủ đã đột nhập vào nhà bằng cửa sổ phòng ngủ. Khi kiểm tra các căn phòng khác trong ngôi nhà, cảnh sát nhận thấy ngôi nhà này trông có vẻ khá sạch sẽ, trông không giống với hiện trường của một vụ án. Họ phát hiện trong bếp có một số lon bia rỗng, nhưng chúng không bị vứt lung tung mà vẫn được dựng thẳng lên trên kệ bếp, đồng nghĩa với việc không có cuộc vật lộn nào đã diễn ra ở đây. Tuy nhiên, khi bước đến chiếc cầu thang dẫn lên tầng 2, cảnh sát đã phát hiện được một số vệt đỏ rõ nét. Ngoài ra, khi soi xét kỹ lưỡng hơn bằng đèn chiếu, cảnh sát cũng xác định có một số vết đỏ khác trong nhà, nhưng chúng đã được lau chùi. Qua kiểm tra, Trung tâm Pháp y Toronto đã xác định được đây chính là vết máu của Nancy. Điều này có nghĩa rất có khả năng hung thủ đã ra tay với Nancy đã ở trong căn nhà này. Nhưng lại có một điều kỳ lạ và đáng ngờ khác xảy ra là khi Trung tâm Pháp y đối chiếu vết máu trên tờ giấy bị vứt ở ghế lái xe của Nancy ở Toronto với vết máu tìm được tại đây, thì kết quả lại không trùng khớp. Và để chắc chắn hơn, cảnh sát cũng đã đối chiếu với mẫu DNA của Ian và kết quả cũng không đúng. Vậy có lẽ nào đó chính là mẫu máu của hung thủ? Quay lại ngôi nhà của Ian và Nancy tại Toronto, lần này cảnh sát đã mở rộng phạm vi tìm kiếm ra ngoài căn nhà của họ và đã phát hiện ra một túi rác đáng ngờ tại một con mương gần đó. Bên trong đó là một ít túi giấy đựng thực phẩm bị nhàu nát, những phần giấy báo nham nhở bọc bên trong là chất thải của người, vỏ một chai nước hoa quả đựng đầy nước tiểu và kỳ quặc nhất là một vài tờ giấy dường như còn nguyên. Bên trên có ghi các nội dung liên quan đến vũ khí, xe tăng và tàu thủy. Trông có vẻ như nó là một danh sách các trang thiết bị quân sự nào đó. Tuy nhiên, thực sự là những chứng cứ đó vẫn chưa thể dẫn cảnh sát đến một sự hình dung nhất định nào đó về kẻ phạm tội. Vậy nên, cảnh sát Toronto đã mời một chuyên gia phác họa chân dung tội phạm tới để giúp họ nghiên cứu các hành vi và vật chứng do hung thủ để lại, từ đó có thể thu hẹp các đối tượng tình nghi. Chuyên gia phác họa chân dung tội phạm, tiếng Anh gọi là profiler, là những chuyên gia được đào tạo chuyên sâu về tâm lý học hành vi, đặc biệt chú trọng vào những kẻ tội phạm. Đây là một bộ môn được các mật vụ FBI nghiên cứu từ rất lâu, tuy nhiên mới chỉ được chính thức được gọi tên và đưa vào hoạt động từ đầu những năm 70. Bằng các phương pháp nghiệp vụ kết hợp với kinh nghiệm dày dặn trong quá trình phá án, các chuyên gia phác họa chân dung tội phạm có thể phác thảo ra được hồ sơ tâm lý cơ bản của một tên hung thủ, bao gồm độ tuổi, giới tính, trình độ học vấn, bối cảnh gia đình và xu hướng gây án, cũng như một số manh mối khác. Và vị chuyên gia của chúng ta ngày hôm nay có tên là Kate Lyon, người đã được đào tạo một cách chuyên nghiệp bởi FBI. Và đây cũng là vụ án đầu tiên do Kate phụ trách chính. Sau khi tiếp nhận thông tin về vụ án, từ việc căn nhà trang trại ở Caledon sạch sẽ đến lạ thường và không có dấu hiệu của những cuộc vật lộn, Kate cho rằng thủ phạm đã trốn và mai phục Ian một cách cẩn thận trước khi chính thức ra tay. Tiếp theo, sau khi kiểm tra chiếc xe Chevrolet của Nancy, Kate đã để ý đến chi tiết ghế lái của chiếc xe này dường như đã bị chỉnh lùi ra sau một chút, bởi chỗ để chân hơi rộng hơn so với một người phụ nữ nhỏ và thấp người như Nancy. Điều này chứng tỏ rằng người cầm lái chiếc xe này phải là một người đàn ông hoặc là một người phụ nữ rất to con. Ngoài ra, khi xem xét cẩn thận bản báo cáo pháp y của hai nạn nhân, Kate chỉ ra rằng Nancy có vẻ như đã bị gây án một cách nghiêm trọng và nặng nề hơn Ian. Bởi lẽ mặc dù trên cơ thể của cả hai nạn nhân đều có những vết chói, nhưng những dấu vết hằn trên người Nancy trông có vẻ rõ nét hơn, trong khi vết chói của Ian thì hầu như chỉ tập trung ở cổ tay và phần giữa đùi. Với những chi tiết này, Kate đã đưa ra kết luận rằng hung thủ có vẻ như bộc lộ nhiều sự tức giận hơn đối với Nancy. Vì vậy, không phải Ian mà Nancy mới là nạn nhân chính trong vụ án này. Kate cũng đưa ra thêm một số manh mối khác bằng việc mô tả hung thủ như một kẻ ưa thích bạo lực, độ tuổi khoảng trung niên từ 35 đến 45 và không phải là người quen của cả hai nạn nhân. Với chi tiết hung thủ có thể một mình xử lý cả hai nạn nhân, sau đó đưa họ vào trong cốp xe, Kate cho rằng hung thủ có lẽ là một người đàn ông cao lớn với sức khỏe tốt. Mặc dù ban đầu, khi cảnh sát xác định được việc Nancy bị hung thủ tấn công tình dục, họ đã nghĩ tới chuyện có thể đây là một vụ án mạng vì tình, rằng có thể hung thủ là người tình của Nancy và hắn đã tấn công hai vợ chồng để trả thù do không được Nancy đáp ứng. Nhưng qua khai thác thông tin từ những người thân quen với hai vợ chồng họ thì việc này dường như là không thể, bởi họ là một cặp đôi được đánh giá là khá tử tế, chung thủy, yêu thương và rất quan tâm lẫn nhau. Và có một chi tiết nữa là việc hung thủ biết được ngôi nhà trang trại của gia đình họ là ở Caledon, chứng tỏ hắn đã quan sát và theo dõi họ được một thời gian dài, chứ không phải là một hành vi bộc phát. Thêm vào đó, có vẻ như hung thủ là một kẻ rất kỳ quặc và lập dị, hướng nội nhưng vẫn có khả năng giao tiếp xã hội nếu hoàn cảnh yêu cầu.
Tên này có vẻ là một người không biết chăm chút cho bản thân hay giữ gìn vệ sinh cá nhân. Và cũng có thể hắn đã phạm phải một số tội danh nhẹ. Với tất cả những tình tiết và phán đoán trên, về cơ bản, cảnh sát cũng đã hình dung ra phương hướng gây án của hung thủ khi Ian đến nghỉ ở ngôi nhà trang trại của họ ở Caledon. Một kẻ nào đó đã cậy cửa sổ và lèn vào. Tại đây, hắn hành hung Ian nhưng vẫn để ông sống sót. Đồng thời, hắn bắt Ian phải gọi điện cho Nancy và bịa ra một lý do gì đó để bảo Nancy đến đây. Và Nancy đã làm theo lời chồng nói. Nhưng ngay khi Nancy bước vào, bà đã bị hung thủ sát hại bằng cách siết cổ, sau đó bị bỏ vào cốp chiếc xe Chevrolet, và hung thủ đã uy hiếp bắt Ian lái xe trở về ngôi nhà của họ ở Toronto. Sau đó dùng thủ pháp tương tự để ra tay, mang Ian vào cốp và lục lọi ngôi nhà của họ, lấy đi một chút ít tiền và một vài thứ linh tinh từ tủ chứa. Có vẻ như hắn ta là một kẻ rất nghiện cảm giác làm cho người khác đau đớn, cả về thể xác lẫn tinh thần. Và với kiểu tâm lý méo mó như vậy, thì rất có khả năng hắn sẽ tiếp tục các hành vi phạm tội để thỏa mãn thú tính của mình. Chắc hẳn là mọi người vẫn nhớ đến chi tiết một túi rác được tìm thấy ở một con mương gần nhà Ian và Nancy ở Toronto, với một vài tờ giấy ghi đầy những thông tin liên quan đến quân sự ở bên trong. May mắn thay, sau khi công bố thông tin này với truyền thông, cảnh sát Toronto đã nhận được những manh mối quan trọng. Cơ quan cảnh sát của một khu vực lân cận đã thông báo cho cảnh sát Toronto biết ở khu vực họ quản lý đã xảy ra ít nhất 3 vụ đột nhập mà hung thủ để lại dấu vết tương tự. Thậm chí cảnh sát và những người dân ở khu vực này còn gọi hắn là một kẻ ẩn sĩ. Vào mùa đông năm 1991, một người đàn ông là Barry Bennett cùng vợ mình và một số người bạn khác đi dạo quanh khu vực Green Lake. Và trong khi đi dạo, họ chợt nhớ tới một người bạn của mình có nhà ở gần đây, tên là Brian Sherman, lúc đó đang ở Toronto. Tuy nhiên, điều kỳ lạ là khi đến trước cửa nhà của Brian, Barry nhìn vào bên trong thì thấy dường như có một người đang sống ở đây với tác phong hết sức bừa bộn. Trên bếp lại còn có một nồi gì đó, trông có vẻ như là một nồi súp đang được đun sôi. Trong khi Barry thầm nghĩ, có thể là người bạn này hôm nay lại đột ngột đến đây, thì đột nhiên một người trong đoàn hét toáng lên vì phát hiện ra có một người đàn ông râu tóc xồm xoàn đột nhiên xuất hiện ở góc nhà với một khẩu súng lớn. Nhưng may mắn, một người phụ nữ đã trốn thoát được ra khỏi nhà, chạy thục mạng đến bốt điện thoại gần nhất và gọi điện báo cảnh sát. Trong khi đó, 3 người còn lại, bao gồm Barry, bị kẻ lạ mặt kia bắt ngồi yên trên ghế trong khoảng thời gian 10 phút hắn dọn dẹp đồ đạc, và sau đó thì bỏ đi. Khi kiểm tra những thứ mà hắn ta bỏ lại tại hiện trường, cảnh sát khu vực đã phát hiện ra những tờ giấy ghi đầy thông tin về máy bay và những loại vũ khí khác được sử dụng trong Thế chiến thứ hai. Cảnh sát khu vực đoán rằng có thể hắn ta bị ám ảnh và đang nhập vai vào một trò chơi về Thế chiến thứ hai. Trong đó hắn ta có nhiệm vụ đột nhập vào những căn nhà ít người qua lại trong khu vực này. Và vì hắn ta không để lại bất kỳ một dấu vân tay nào trong suốt nhiều ngày ở lại ngôi nhà mà hắn đột nhập, cảnh sát nghĩ rằng kẻ mà cảnh sát đang phải đối đầu là một kẻ rất tinh vi, bài bản và thậm chí còn có tư duy phản trinh sát. Giữa tháng 3 năm 1992, khi kẻ ẩn sĩ này đang ngồi trong một ngôi nhà của gia đình Appleton ở Calgary, một vùng trung du Ontario, thì những người chủ nhà, ông bà Appleton, đến để kiểm tra. Ngay lập tức, hắn ta chĩa khẩu súng lớn vào cặp vợ chồng, nói với họ rằng hắn ta đang bị truy nã với tội danh lừa đảo và bắt họ phải chở hắn đến nhà họ ở trung tâm Toronto. Vì hắn cho rằng gia đình họ trông rất có điều kiện nên hẳn sẽ có rất nhiều tài sản ở Toronto. Tuy nhiên, khi đi đến một giao lộ đông người qua lại ở trung tâm Toronto, ông Appleton đột ngột dừng xe và từ chối yêu cầu của hắn ta, buộc hắn ta phải xuống giữa đường và chạy trốn. Sau đó, nhà Appleton đã ngay lập tức báo cảnh sát tới điều tra ngôi nhà bị đột nhập của họ. Do ông bà Appleton đến để kiểm tra ngôi nhà một cách bất ngờ, nên hắn ta đã không kịp dọn dẹp bất cứ thứ gì trong ngôi nhà. Và nhờ đó mà cảnh sát đã thành công thu thập được dấu vân tay của hắn. Nhưng đáng tiếc, khi so sánh dấu vân tay thu thập được tại hiện trường với cơ sở dữ liệu về tội phạm, kết quả trả ra lại là không có dấu vân tay trùng khớp, đồng nghĩa với việc hắn ta chưa từng có tiền án trước đây. Tuy nhiên, vẫn có một điều may mắn, đó chính là sau khi lấy lời khai của ông bà Appleton, cảnh sát nhận thấy tên ẩn sĩ mà nhà Appleton mô tả vô cùng trùng khớp với chân dung kẻ phạm tội do chuyên gia phác họa Keith Lyon đưa ra. Vì vậy, ưu tiên hàng đầu của cảnh sát bây giờ là phải tìm ra được hắn ta bằng mọi giá. Với hy vọng đó, phía cảnh sát đã ngay lập tức phát lệnh truy nã, đồng thời công khai toàn bộ những bức ảnh, chụp những tờ giấy có chữ viết tay của hung thủ với các vũ khí quân sự, với lời kêu gọi người dân hãy lên tiếng khai báo nếu nhận ra được nét chữ đó. Và quả nhiên, không lâu sau khi công bố nét chữ, một cô gái tên là Allison đã đến trình báo với cảnh sát rằng cô nghi ngờ đó chính là David Alexander Snow, năm đó 37 tuổi, là một người bạn cùng làm ăn với chồng của cô. Ngay từ khi mới chào đời,
David đã là một đứa con không được chào đón, vì khi đó gia đình hắn ta rất mong họ sẽ sinh được một đứa con gái. Khi David được hơn 3 tuổi, gia đình hắn chuyển đến sinh sống tại Oakville, nơi mà 2 năm sau, David hoàn toàn bị lu mờ trong mắt bố mẹ khi em gái hắn ta ra đời. Vài năm sau đó, cha hắn ta qua đời vì bệnh tật. Mẹ hắn suy sụp tinh thần, nên trách nhiệm là một người trụ cột gia đình đột ngột đổ dồn lên đôi vai của hắn. Tuy nhiên, hắn ta dần trở nên ngạo mạn và bạo lực, thường xuyên chửi mắng và đánh đập mẹ cũng như em gái của mình. Thời điểm này, dường như tâm trí hắn ta đã bị ác quỷ chiếm giữ, trở nên độc ác và tự cô lập bản thân mình với những người bình thường khác trong những hoạt động thường ngày. Ngoài ra, hắn ta cũng vô cùng đam mê và ám ảnh với những bộ phim người lớn, dần dần khiến cho suy nghĩ của hắn trở nên biến thái. 4 năm trước khi xảy ra vụ án, nhân chứng Allison cùng chồng chuyển từ Toronto đến sinh sống tại Oakville, nơi lần đầu họ gặp David. Mặc dù trông hắn ta có vẻ nhút nhát với đôi mắt màu xanh hơi u buồn, nhưng không hiểu sao Allison vẫn luôn cảm thấy hắn ta có một điều gì đó rất khó hiểu. Thêm nữa là thỉnh thoảng người dân trong thị trấn lại thấy hắn ta đi đâu mất vài ngày đến vài tuần mà không ai biết. Nên không chỉ Allison mà hầu như tất cả những người khác trong thị trấn đều thấy hắn ta thật kỳ lạ. Bất chấp những suy nghĩ của vợ và cái nhìn của những người dân trong thị trấn, chồng của Allison là Darius Walton vẫn làm bạn với David, thậm chí còn cùng kinh doanh một cửa hàng đồ cổ cùng nhau. Và ngạc nhiên là sau khi Allison sinh đứa con đầu lòng, dường như cô đã có một cảm nhận và đánh giá khác về David. Có vẻ như David rất thích trẻ con. Hắn ta luôn mỉm cười và vui đùa với những đứa trẻ. Nhưng dù hắn ta tử tế với những đứa trẻ là vậy, thì vẫn luôn tồn tại một sự thực là hắn ta rất hay biến mất và lơ là cửa hàng đồ cổ. Trước khi vụ án của Ian và Nancy xảy ra khoảng 1 năm, David lại biến mất một lần nữa mà không hề nói một lời nào với vợ chồng Allison, khiến cho chồng cô phải một mình phụ trách cửa hàng đồ cổ. Nhưng tình hình kinh doanh cũng rất ảm đạm, đến mức hai vợ chồng họ phải đến cửa hàng để xem có thứ gì mang đi bán để lấy tiền duy trì cửa hàng hay không. Nhưng họ không thể ngờ được rằng trong quá trình tìm kiếm, họ đã vô tình phát hiện được một bí mật mà David cất giấu trong một chiếc hộp ở phòng chứa của hắn. Đó chính là rất nhiều những bức ảnh người lớn khêu gợi đủ thể loại đã được cắt ra. Cùng với đó là một quyển sách dày nói về các trang thiết bị và vũ khí quân sự. Vì những thứ được tìm thấy trong chiếc hộp của David thực sự làm cho Allison rùng mình và kinh sợ, nên ngay khi biết được cảnh sát đang tìm kiếm một kẻ nào đó có cùng đam mê, cô đã ngay lập tức trình báo với cảnh sát. Qua xác minh, đối chiếu dấu vân tay thu được từ ngôi nhà của gia đình Appleton với dấu vân tay của David thu được từ cửa hàng đồ cổ, cảnh sát đã nhận định chắc chắn kẻ cần tìm chính là David. Khi đến kiểm tra nhà của David ở thị trấn Oakville, bên cạnh rất nhiều những ấn phẩm người lớn, cảnh sát còn tìm thấy một chiếc cặp da màu đen. Bên trong có chứa rất nhiều bức ảnh, trong đó có một bức ảnh khiến cảnh sát lưu tâm. Đó chính là hình ảnh một ngôi nhà kho hình bát giác. Allison đã ngay lập tức xác nhận rằng cô và chồng đã từng được David cho xem bức ảnh này một vài lần trước đây, và dường như hắn có một sự yêu thích đặc biệt với nhà kho đó. Và một điều đặc biệt hơn, đây chính là cái nhà kho bát giác ở gần trang trại của gia đình Ian. Cảnh sát cho rằng David có vẻ như đã đến nhà kho bát giác này rất nhiều lần trước đây, và ở đó hắn đã quen biết với gia đình Ian, rồi dần dần nảy sinh ý đồ muốn chiếm đoạt tài sản của họ. Tuy nhiên, suốt hơn 1 tháng sau đó, dù đã phát lệnh truy nã toàn tỉnh Ontario, nhưng cảnh sát vẫn không thể tìm được dấu vết của David. Cho đến một ngày, cảnh sát tình cờ biết được thông tin về vụ bắt cóc xảy ra trên địa bàn Bắc Vancouver, và 2 nạn nhân trong vụ án đó đều bị trói bằng thủ pháp tương tự như Ian và Nancy. Đặc biệt hơn, trên chiếc xe hơi của nạn nhân, cảnh sát Bắc Vancouver đã phát hiện ra những vật chứng rất giống như những thứ mà David thường để lại trong những vụ án trước đây. Sau khi khoanh vùng được nơi mà hắn ta đang lẩn trốn, cảnh sát các khu vực đã phối hợp với nhau, yêu cầu trích xuất toàn bộ dữ liệu theo dõi, và cuối cùng xác định được địa điểm gần nhất mà hắn ta đến là một ga tàu điện ngầm ở Toronto, nơi mà một nhân viên bán vé đã nhận ra David. Cô có ấn tượng rất mạnh về một người đàn ông với khuôn mặt giống trong hình mà cảnh sát đưa, chỉ khác là hắn ta đã hốc hác hơn nhiều, và cách nói chuyện của hắn cũng rất cục cằn, thô lỗ. Tuy nhiên, hắn ta đã sử dụng một cái tên giả để mua vé ở đây, David Wilson. Nhưng dường như may mắn vẫn chưa mỉm cười với cảnh sát trong cuộc chạy đua tìm kiếm tung tích này, bởi mãi đến tận 3 tháng sau, vào ngày 12 tháng 7 năm 1992, hắn ta mới bị bắt giữ. Trước đó, nữ nhân viên tại một nhà hàng địa phương ở Bắc Vancouver, khi đang chuẩn bị đóng cửa, thì bị một gã đàn ông lạ mặt tấn công bằng cách trùm túi lên đầu và choàng một sợi dây qua cổ. Nhưng may mắn, nữ nhân viên này đã vô tình vấp vào chuông báo động. Ngay lập tức, người đại diện đội an ninh của nhà hàng đã gọi điện cho người nhân viên này để xem có chuyện gì xảy ra. Nữ nhân viên vẫn nhấc máy và trả lời được tất cả những câu hỏi mật mã của ông.
nhưng ông thấy dường như giọng điệu của cô có vẻ như không được bình tĩnh và thoải mái. Trong khi ông biết rõ, bình thường người phụ nữ này luôn rất vui vẻ và thoải mái. Linh tính có chuyện chẳng lành, ông gọi điện tới lực lượng cảnh sát RCMP, nhờ họ cử người đến để kiểm tra nhà hàng để đảm bảo sẽ không có chuyện gì xấu xảy ra. Khi thành viên RCMP đến nơi, họ đã phát hiện ra người đàn ông lạ mặt, trông không có vẻ gì là có ý tốt, liền nhảy vào khống chế hắn ta, không cho hắn ta rời khỏi cửa hàng và lập tức báo cảnh sát. Thật may mắn là người nhân viên nữ không gặp tổn hại nào đáng kể trên cơ thể. Sau khi xác minh nhân dạng, cảnh sát nhận ra kẻ đó không ai khác, chính là David Alexander Snow, tên ẩn sĩ, kẻ tình nghi lớn nhất của vụ án Ian và Nancy. Và điều đáng chú ý, sau khi trực tiếp điều tra và khai thác thông tin từ hắn ta, cảnh sát xác nhận rằng trong 25 đặc điểm về hung thủ mà chuyên gia phác họa chân dung tội phạm Keith Lyon đã nêu ra, thì có tới 23 đặc điểm hoàn toàn trùng khớp với hắn ta, đặc biệt là về tuổi tác và động cơ phạm tội của hắn. 5 năm sau khi xảy ra vụ án của Ian và Nancy, một phiên tòa xét xử David đã chính thức được diễn ra tại tòa án Toronto. Tuy nhiên, luật sư của hắn đã làm đơn gửi lên tòa án, đề nghị được thực hiện bài kiểm tra tâm thần. Tuy nhiên, lời đề nghị này đã không được chấp thuận. Ở chiều ngược lại, tất cả các nạn nhân, người nhà nạn nhân và thậm chí là cả anh chị em của hắn ta đã đều đồng ý cho lời khai để thực hiện một văn bản mà trong đó mô tả chi tiết những ảnh hưởng của các hành vi phạm tội của hắn ta đối với họ. Từ đó, các chuyên gia tâm lý đã kết luận rằng hắn ta bị mắc chứng rối loạn nhân cách, chống đối xã hội và tự ái cao, đồng thời cũng là một kẻ có tâm lý bạo lực tình dục, và chắc chắn hắn ta sẽ tái phạm nếu không được điều trị. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng về tất cả mọi khía cạnh của vụ án, vào ngày 23 tháng 7 năm 1993, tòa án đã kết luận rằng với những hành vi lệch lạc của David, rất có khả năng hắn ta sẽ tái phạm những tội lỗi đó trong tương lai. Vì tất cả những lý do đó, David Snow là một tội phạm nguy hiểm, cần cách ly với xã hội vô thời hạn đối với tội danh giết người cấp độ 1 trong vụ án của Ian và Nancy Blackburn. Nhưng những cáo buộc dành cho David Snow vẫn chưa dừng lại ở đó. Những năm sau đó, hắn ta lại tiếp tục phải ra hầu tòa với tội danh bắt cóc gia đình Appleton, cũng như 2 cô gái trẻ tại Bắc Vancouver, và hàng loạt các tội danh liên quan đến đột nhập trái phép, bắt cóc và giam giữ trái phép, cướp của, tổng cộng lên tới 22 cáo buộc hình sự. Tuy nhiên, có vẻ như David là một kẻ không biết hối lỗi, khi vào năm 1997, hắn ta đã thông qua luật sư để gửi một bản kháng cáo đối với tội danh sát hại Ian và Nancy. Và trải qua 6 tháng kháng cáo, hình phạt dành cho hắn ta đã được sửa đổi thành án tù chung thân, với thời gian thi hành tối thiểu là 25 năm. Ngoài ra, bản án với các tội danh khác không thay đổi. Vào năm 2008, 11 năm sau khi bản án chính thức của hắn ta được đưa ra, hắn ta đã tấn công và dọa đưa một người tù nhân về chầu ông bà. Vì vậy, hắn ta lại một lần nữa phải đứng trước vành móng ngựa, và hình phạt cũng vì thế mà tăng thêm. Và lại 11 năm tiếp theo, vào năm 2019, Canada đã có một đợt xem xét tạm ân xá đối với tất cả các tù nhân, không phân biệt tội danh và thời gian thi hành án. Không để vụt mất cơ hội, David Snow đã nộp đơn cho đợt xét duyệt này. Trong buổi phỏng vấn về lý do và mong muốn sẽ làm gì khi được tại ngoại, hắn ta đã nói rằng nếu được thả ra, hắn ta muốn được phục vụ và tham gia vào các hoạt động tình nguyện, và như làm nhân viên bán thời gian tại địa phương. Khi hội đồng ân xá nói về việc hắn có những hành vi lệch lạc về nhân cách, hắn ta đã phủ nhận việc đó là mục tiêu cho những vụ án mà hắn đã gây ra. Sau buổi phỏng vấn, dường như cả thành phố Toronto và cả đất nước Canada đều thở phào nhẹ nhõm, khi cả đề nghị tạm ân xá một ngày và ân xá toàn bộ của hắn ta đều bị bác bỏ, do cơ quan cải huấn Canada không cho rằng anh ta có khả năng tái hòa nhập cộng đồng. Nhìn lại toàn bộ vụ án, chúng ta có thể dễ dàng nhận thấy là David Alexander Snow là một kẻ có tất cả mọi yếu tố của một kẻ ác cần được cách ly hoàn toàn khỏi xã hội. Hắn ta có những ám ảnh về mặt thể xác rất mãnh liệt, đam mê một cách mù quáng đối với những loại vũ khí hủy diệt. Hắn không biết ăn năn hối cải, mà thậm chí còn dám ngang nhiên yêu cầu được ân xá. Nói chung trên khía cạnh cá nhân thì mình chỉ có một điều ước, đó chính là hắn ta cần được loại bỏ khỏi đời sống xã hội, thay vì chỉ cách ly một cách có thời hạn. Mặc dù hiện tại hắn ta cũng đã 68 tuổi và cũng còn rất nhiều thời gian để hắn có thể ngồi sau song sắt, suy nghĩ đến chuyện mà mình đã làm, những hành vi man rợ mà mình đã gây ra. 4. Thảm sát gia đình Johnson tại Wells Gray. Đằng sau là bí mật khủng khiếp. Vào một đêm định mệnh trong tháng 8 năm 1982 tại công viên Wells Gray, Canada, tiếng súng bất ngờ vang lên, phá vỡ sự yên bình quanh đống lửa của gia đình Johnson. Trong lúc mọi người hoảng loạn la hét, 2 cô gái trẻ, Karen và Janet, nhận thấy một bóng người mờ ảo đang tiến về phía lều của họ. Chỉ sau khoảnh khắc ấy, cả hai biến mất một cách
bí ẩn, không để lại dấu vết. Suốt một thời gian dài, chính quyền Canada tin rằng họ đã bị xuống tay cùng với gia đình. Tuy nhiên, sự thật phía sau vụ án này còn kinh hoàng hơn nhiều và sẽ dần được hé lộ. Liệu Karen và Janet có thực sự mất mạng như những thành viên khác trong gia đình không? Câu chuyện hôm nay diễn ra ở British Columbia, là tỉnh bang cực Tây của Canada, một tỉnh đông dân thứ 3 trên cả nước với 5,2 triệu dân, nơi có những cánh rừng già nguyên sinh, một công viên tỉnh mang tên Welleray với những thác nước hùng vĩ, những hồ nước trong xanh và những dãy núi trùng điệp, là điểm đến yêu thích của khách du lịch trong các ngày nghỉ và dịp lễ. Với những khung cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp như vậy, việc gia đình Johnson chọn Welleray làm điểm đến cho kỳ nghỉ hè là điều dễ hiểu. Họ mong muốn tìm kiếm sự bình yên và tận hưởng không khí trong lành nơi đây. Gia đình Johnson gồm có ông Bob, 44 tuổi, một người đàn ông trung niên đầy nhiệt huyết, và bà Jackie, 41 tuổi, một người vợ dịu dàng. Và họ có hai cô con gái đáng yêu là Janet, 13 tuổi, và Karen, 11 tuổi. Họ luôn tìm thấy niềm vui trong những chuyến cắm trại và khám phá thiên nhiên. Sở thích ấy được truyền lại từ ông bà George Bentley và Edith Bentley, những người đã nghỉ hưu và rất thích dành thời gian cho các cháu. Cả gia đình đã quyết định tổ chức một kỳ nghỉ dài ngày tại công viên Welleray, nơi có những cánh rừng bạt ngàn và hồ nước trong xanh. Mọi chuyện bắt đầu vào sáng thứ Hai, ngày 11 tháng 8 năm 1982. Gia đình Johnson lên xe Plymouth Caravelle để bắt đầu chuyến đi. Ông bà George và Edith đang đợi họ trên chiếc xe cắm trại gần lối vào công viên. Họ quyết định đến khu vực Face Creek, một vùng đất hẻo lánh cách lối vào công viên 18 km về phía nam, để tận hưởng không gian riêng tư. Chiếc xe cắm trại mới của gia đình đủ sức chứa 4 người lớn, rất phù hợp cho chuyến đi này. Trong khi ông bà George và Edith cùng Bob và Jackie tận hưởng không gian thoải mái bên trong xe, hai cô bé, Janet và Karen, lại thích thú với chiếc lều nhỏ xinh bên ngoài. Công viên Welleray vô cùng rộng lớn, với diện tích lên đến 5.415 km2, hứa hẹn sẽ mang đến cho cả gia đình những trải nghiệm khám phá thú vị. Ngay cả khi hình dung về kỳ nghỉ lý tưởng tại một vùng đất hoang sơ, gia đình Johnson cũng không thể ngờ rằng nỗi kinh hoàng đang chờ đón họ. Thay vì khung cảnh bình yên vốn có, một kẻ tâm thần xuất hiện bất ngờ, chĩa súng vào họ và biến kỳ nghỉ thành một cơn ác mộng. Và rồi, gia đình Johnson như tan vào không khí, không một dấu vết, không một tin tức, không một cuộc gọi điện thoại. Đã 12 ngày trôi qua trong sự lo lắng tột độ của những người thân. Đến ngày 23 tháng 8 năm 1982, khi Bob lẽ ra phải quay lại làm việc, ông chủ của anh, ông Bonat, nhận thấy sự vắng mặt bất thường của gia đình họ và đã báo cáo vụ việc lên cảnh sát hoàng gia Canada. Bob không bao giờ bỏ đi mà không có lý do. Trong 20 năm làm việc, anh ấy thậm chí chưa bao giờ nộp đơn xin nghỉ ốm. Trước sự mất tích bí ẩn của gia đình Johnson, chính quyền Canada đã nhanh chóng vào cuộc điều tra. Qua các cuộc phỏng vấn người thân, cảnh sát xác định được lần cuối cùng gia đình liên lạc là vào ngày 6 tháng 8, trước kỳ nghỉ của họ 5 ngày. Từ đó đến nay, mọi liên lạc đều bặt tăm. Câu hỏi đặt ra là, điều gì đã xảy ra với một gia đình gồm 6 người, với một chiếc ô tô và một chiếc xe cắm trại giữa lòng công viên rộng lớn? Liệu họ có thể biến mất một cách bí ẩn như vậy? Một cuộc tìm kiếm quy mô lớn được triển khai ngay lập tức, với sự hỗ trợ của các tình nguyện viên và các thiết bị hiện đại. Lực lượng chức năng đã rà soát từng ngóc ngách của công viên. Tuy nhiên, sau nhiều ngày tìm kiếm, vẫn chưa có bất kỳ dấu vết nào của gia đình Johnson. Tuy nhiên, sau hàng tuần tìm kiếm không mệt mỏi, kết quả vẫn là con số 0. Thậm chí, khi điều tra nhân viên trạm xăng địa phương, cảnh sát còn nhận được thông tin trái ngược. Gia đình Johnson dường như có tâm trạng rất tốt khi đến đổ xăng trước khi vào công viên. Các cô con gái cười nói vui vẻ, không hề có dấu hiệu bất ổn.
Điều này càng khiến vụ việc trở nên khó hiểu hơn. Trong thời đại chưa có điện thoại di động, việc xác định vị trí của một gia đình mất tích giữa một khu rừng rộng lớn như công viên Quail là vô cùng khó khăn. Đội tìm kiếm đã tính đến khả năng gia đình gặp nạn, bị lạc hoặc thậm chí là rơi xuống một vực sâu nào đó. Nhưng một tháng sau đó, đến ngày 13 tháng 9, một bước ngoặt bất ngờ đã xảy ra khi có một người liên lạc với cơ quan chức năng. Người này khi đang đi hái nấm trong công viên đã tình cờ phát hiện một chiếc xe ô tô bị cháy trong khu rừng sâu. Chiếc xe, sau khi được xác minh, chính là chiếc xe Plymouth Caravelle của gia đình Johnson. Khi đến hiện trường, các nhà điều tra dẫn đầu bởi trung sĩ Mike Eastham đã phải rùng mình trước mùi khét lẹt bao trùm khu vực. Mike miêu tả, mùi đó mang một sự ám ảnh khó tả, như báo hiệu một điều gì đó khủng khiếp đang chờ đợi phía trước. Chiếc xe cắm trại, vốn là nơi gia đình Johnson tìm kiếm niềm vui, giờ đây chỉ còn lại một khung sắt cháy đen, tan nát. Cửa kính vỡ vụn, tay nắm cửa chảy ra như nhựa đường, và 4 chiếc lốp xe biến thành những vũng cao su đen xì. Trên nóc xe, giá đỡ mui xe, vật dụng quen thuộc trong những chuyến đi, giờ đây trở thành một chứng nhân lạnh lùng cho thảm kịch. Càng tiến gần, cảnh tượng càng trở nên kinh hoàng hơn. Không chỉ chiếc xe bị thiêu rụi, mà bên trong nó còn chứa đựng những tàn tích không thể tưởng tượng nổi. Theo các báo cáo ban đầu, có người ngồi ở ghế sau, và khi các nhà điều tra phá mở cửa xe, một hình ảnh kinh hoàng hiện ra. Một đống xương cháy đen, 2 hộp sọ nhỏ trơ trọi. Các nhà điều tra ngay lập tức nghĩ đến Karen và Janet. Trung sĩ Mike Eastham, người trực tiếp tham gia khám nghiệm hiện trường, không thể kìm nén được cảm xúc. Chúng tôi đã chuẩn bị tinh thần cho những gì sắp đối mặt, nhưng cảnh tượng trước mắt vẫn khiến tôi rùng mình. 2 đứa trẻ giờ đây chỉ còn là những bộ xương khô quắt, đôi mắt hốc sâu nhìn chúng tôi một cách vô hồn. Đặc biệt, trên một trong 2 hộp sọ, tôi phát hiện một vết thương lạ giống như vết đạn. Qua kiểm tra dựa trên những bộ xương được tìm thấy, quả thực có toàn bộ gia đình Johnson, cha mẹ và 2 cô con gái. Thế nhưng không có của 2 ông bà George và Edith. Nhiều giả thiết được đặt ra cho rằng ông George là nghi phạm đầu tiên trong vụ án. Liệu ông ta có bị bắt quả tang đang giở trò với Karen hay Janet, rồi làm điều này để khiến mọi người phải im lặng không? Tuy nhiên, mọi giả thiết này đều bị gạt đi bởi đội điều tra đã xác nhận quả thực có 6 DNA khác nhau. 6 hộp sọ đã được tìm thấy trên xe của họ. Những phần xương bị mất có thể do động vật mang đi. Đó là lý do tại sao trong báo cáo đầu tiên, các nhà điều tra đã cho rằng chỉ có 4 bộ xương. Vụ mất tích ban đầu tưởng chừng đơn thuần, nay đã trở thành một vụ án mạng phức tạp. Gia đình nạn nhân vốn được mọi người yêu quý, nên những người thân của họ đau khổ tột cùng khi phát hiện bi kịch đã xảy ra sau 10 ngày họ mất tích. Lễ tang sau đó được ghi hình với hy vọng có thể thu thập thêm bằng chứng và nhận diện hung thủ. Đội điều tra đã xem xét khả năng hung thủ có thể xuất hiện tại đám tang để theo dõi phản ứng của mọi người. Nhưng điều này không mang lại kết quả. Việc tìm kiếm bằng chứng đòi hỏi cơ quan điều tra phải kiểm tra kỹ lưỡng công tác khám nghiệm pháp y để tìm kiếm manh mối. Việc phát hiện nhiều thi thể với các vết thương do đạn bắn đã khiến vụ án càng trở nên phức tạp. Các nhà điều tra bắt đầu phác thảo những kịch bản có thể xảy ra. Động cơ chính của vụ án, theo điều tra ban đầu, là liên quan đến ham muốn của kẻ thủ ác nhắm vào Karen và Janet, 2 cô con gái của gia đình Johnson. Khi bắt đầu kỳ nghỉ, gia đình Johnson cùng ông bà Bentley đã chủ động chọn một địa điểm cắm trại biệt lập, xa khu vực đông đúc để có không gian yên tĩnh. Trong 2 đêm đầu tiên của kỳ nghỉ, các thành viên trong gia đình, đặc biệt là Jackie, đã cảm thấy như đang bị theo dõi. Những dấu hiệu bất thường như cành cây gãy, bụi rậm xao động khiến họ lo lắng. Hóa ra, trực giác của Jackie là chính xác. Một kẻ biến thái đã bí mật theo dõi gia đình họ
đặc biệt là hai cô con gái Janet và Karen. Bóng tối bao trùm khu rừng, chỉ còn lại ánh lửa bập bùng soi rọi những gương mặt đang thư giãn. Đúng lúc này, một bóng đen lẫn khuất trong màn đêm âm u từ từ tiến gần. Kẻ sát nhân với đôi mắt rực lửa hận thù đã chọn thời khắc này để thực hiện hành vi man rợ của mình. Hắn chắc chắn đã quen thuộc với địa hình nơi đây, có thể đã nhiều lần lén lút quan sát gia đình này. Một buổi tối, khi cả gia đình đang quay quần bên đống lửa, kẻ biến thái quyết định ra tay. Hắn ta chắc chắn sống không xa khu vực này, đã lựa chọn thời điểm thích hợp để tấn công. Lợi dụng màn đêm, hắn lẻn ra từ bụi rậm, tiến về phía gia đình với một khẩu súng trường. Janet và Karen đã đi ngủ trong lều, vì vậy hắn tập trung vào những người còn lại. Hắn muốn cô lập các nạn nhân, không cho họ cơ hội trốn thoát, với từng bước đi chậm rãi và những cú ngắm bắn chuẩn xác. Hắn đã kết liễu mạng sống của Bob, Jackie, George và Edith. Tiếng súng vang lên đột ngột, cắt ngang bầu không khí yên bình. Không ai trong số họ kịp phản ứng. Có lẽ cũng có những tiếng hét vang vọng trong đêm, nhưng không một ai nghe thấy. Sau khi ra tay với những người lớn trong gia đình Johnson, kẻ biến thái tiến đến căn lều nơi Janet và Karen đang nghỉ trong đó. Liệu hắn ta có giữ hai cô gái sống sót trong vài ngày, hay nhốt họ ở một nơi nào đó, chúng ta vẫn chưa rõ. Điều chắc chắn là sau khi gây án, hắn đã lợi dụng chiếc xe của gia đình nạn nhân để vận chuyển các thi thể. Một trong những điều cần làm rõ là thời điểm chiếc xe Plymouth Caravelle bị đốt cháy, mặc dù gia đình mất tích hơn một tháng trước khi phát hiện vụ việc, nhưng nếu động cơ của vụ án là lạm dụng, Janet và Karen có thể đã bị giam giữ trong một thời gian dài hơn. Việc xác định thời điểm chiếc xe bị thiêu rụi sẽ giúp đội cảnh sát thu hẹp phạm vi điều tra. Tuy nhiên, cuộc điều tra của cảnh sát đang đi vào ngõ cụt. Dư luận địa phương đang chỉ trích mạnh mẽ vì các điều tra dường như chỉ tập trung vào việc tìm kiếm chiếc xe cắm trại còn lại của gia đình họ. Trong khi đó, vụ án mạng vẫn chưa được giải quyết. Nhiều người tin rằng kẻ sát nhân đã đánh cắp chiếc xe để phi tang chứng cứ và tẩu thoát. Giả thuyết về vụ trộm xe đã khiến cuộc điều tra đi chệch hướng. Các hoạt động tìm kiếm trong công viên dần bị thu hẹp để nhường chỗ cho việc truy tìm chiếc xe mất tích. Nhưng cho đến nay, mọi nỗ lực đều vô vọng. Để tìm kiếm manh mối, cảnh sát đã thực hiện một chiến dịch truyền thông quy mô lớn. Áp phích mô tả chiếc xe cắm trại bị mất tích được dán khắp nơi, từ các cửa hàng đến bảng hiệu. Thậm chí, họ còn tạo ra một mô hình xe giống hệt chiếc xe của các nạn nhân và trưng bày rộng rãi để người dân dễ dàng nhận diện. Đài truyền hình cũng tham gia vào cuộc tìm kiếm bằng cách phát sóng những đoạn phim mô phỏng lại hành trình mà kẻ sát nhân có thể đã thực hiện. Để có thể nhanh chóng phá án, cảnh sát đã phát đi những lời kêu gọi rộng rãi, mong nhận được thông tin từ người dân. Một trong những manh mối đáng chú ý nhất đến từ một nhân chứng sống cách hiện trường vụ án khoảng 12 giờ lái xe tại tỉnh Saskatchewan. Người này khẳng định đã nhìn thấy chiếc xe cắm trại của nạn nhân với hai người đàn ông trẻ tuổi bên trong. Theo mô tả của nhân chứng, hai người này có ngoại hình khá đặc biệt, khoảng 20 tuổi, ăn mặc lượm thượm, tóc dài và có thể nói tiếng Pháp. Một người có mái tóc vàng, người còn lại tóc đen. Dựa trên lời khai này, cảnh sát đã tiến hành vẽ phác thảo hai nghi phạm và phát tán rộng rãi trên các phương tiện truyền thông. Mãi đến tháng 10 năm 1983, hơn một năm sau khi vụ án xảy ra, một bước ngoặt bất ngờ đã xuất hiện. Một kiểm lâm làm việc sâu trong công viên, ít khi xem truyền hình và dành phần lớn thời gian cho thiên nhiên, đã tình cờ phát hiện ra chiếc xe cắm trại mà cảnh sát đang tìm kiếm. Ông ta liên hệ với các cơ quan chức năng để báo tin, cho biết đã tìm thấy chiếc xe tại một ngọn núi nhỏ nằm trong công viên. Điều đáng chú ý là chiếc xe đã bị thiêu rụi hoàn toàn và vị trí này cách nơi gia đình Johnson bị sát hại chưa đầy 30 km. Phát hiện này đã hoàn toàn làm đảo lộn cuộc điều tra. Rõ ràng, chiếc xe cắm trại chưa bao giờ bị đánh cắp như những gì cảnh sát đã suy đoán ban đầu. Thay vào đó, nó đã bị lái vào sâu trong rừng và đốt cháy ngay tại đó.
Thời điểm này, cảnh sát đã bị chỉ trích vì bắt đầu một cuộc truy đuổi tốn kém trên khắp đất nước, trong khi suốt cả năm đó, chiếc xe tải chỉ nằm cách hiện trường vụ án mạng vài km. Với bằng chứng mới này, các nhà điều tra buộc phải xem xét lại toàn bộ vụ án từ đầu. Việc chọn địa điểm phi tang chiếc xe ở một khu rừng sâu vắng vẻ không phải là một sự trùng hợp. Đó là một nơi mà ít người biết đến, nằm cách xa những tuyến đường du lịch thông thường. Điều này cho thấy kẻ thủ ác phải là người rất quen thuộc với địa hình của công viên. Có lẽ là một người dân địa phương. Phạm vi điều tra đang thu hẹp dần, tập trung vào các thị trấn và làng mạc nhỏ xung quanh công viên Welleray, nơi có dân số chưa bao giờ vượt quá 1.000 người. Nếu có bất kỳ hành vi khả nghi nào xảy ra trong năm qua, chắc chắn sẽ có người để ý. Với một cộng đồng nhỏ như vậy, mọi người đều biết nhau và mọi hoạt động bất thường đều dễ dàng bị phát hiện. Bắt đầu từ khu vực xung quanh công viên Welleray, cuộc điều tra đã nhanh chóng thu được một manh mối đáng chú ý. Một người phụ nữ sống gần hiện trường vụ án đã tiết lộ rằng vào năm ngoái, một người đàn ông tên David Searing đã tìm cách thay đổi đăng ký xe Ford của mình và muốn sửa chữa một lỗ đạn trên cửa. Thông tin này đã dấy lên nghi vấn về mối liên hệ giữa David Searing và vụ thảm án. Mặc dù đội điều tra không thể vội vàng kết luận David Searing chính là hung thủ, nhưng rõ ràng đây là một đối tượng đáng để điều tra kỹ lưỡng. Trước khi tiến hành các bước tiếp theo, trung sĩ Mike Eastham quyết định sẽ xem xét kỹ lưỡng hồ sơ của David. Liệu một người đàn ông bình thường có thể đột ngột trở thành một kẻ sát nhân hàng loạt, tàn nhẫn sát hại 6 người, trong đó có cả những cô gái trẻ? David Searing, 24 tuổi, lớn lên và gắn bó gần như trọn đời với trang trại chăn nuôi của gia đình. Là một học sinh xuất sắc với năng khiếu toán và cơ khí, David lại khá trầm tính và ít bạn bè. Những buổi khiêu vũ hay rạp chiếu phim hiếm hoi là những dịp anh hòa nhập với thế giới bên ngoài. Sau khi tốt nghiệp năm 1977, David trải qua nhiều công việc khác nhau trước khi quyết định theo đuổi đam mê cơ khí. Tuy nhiên, cuộc sống của anh bị đảo lộn hoàn toàn khi người cha, trụ cột gia đình và người luôn ủng hộ đam mê của anh qua đời vì cơn đau tim. Sự ra đi của người cha đã để lại trong lòng David một nỗi đau sâu sắc. Rời bỏ trang trại gia đình, David đến với một thị trấn nhỏ của Canada đang trong giai đoạn xây dựng phát triển. Nắm bắt cơ hội việc làm rộng mở, anh nhanh chóng tìm được việc làm. Thế nhưng, thay vì tận dụng công việc để làm giàu một cách chính đáng, David lại dần sa vào con đường tội lỗi. Lợi dụng sự tin tưởng của chủ thầu, anh âm thầm trộm cắp vật liệu xây dựng, tích góp để xây dựng một căn nhà gỗ riêng ở ngoại ô thị trấn. Từ đó, cuộc sống tội lỗi bắt đầu len lỏi, thay đổi hoàn toàn con người anh. Tháng 9 năm 1983, vận rủi ập đến khi David và đồng bọn bị bắt quả tang khi đang vận chuyển số lượng lớn vật liệu trộm cắp. Từ đó, anh ta phải sống dưới sự giám sát chặt chẽ của cảnh sát, báo cáo định kỳ và đối mặt với án tiền sự. Thật trùng hợp, vào thời điểm xảy ra vụ thảm án kinh hoàng tại công viên Welleray năm 1982, David lại đang thuê một ngôi nhà lớn ngay tại khu vực xảy ra vụ án. Ngôi nhà của David nằm gần hiện trường vụ án và các địa điểm tìm thấy xe bị cháy, khiến anh ta trở thành nghi phạm số 1. Trung sĩ Mike Eastham quyết định đào sâu vào quá khứ của David để tìm ra bằng chứng buộc tội. Trong quá trình điều tra, ông phát hiện ra một vụ án xảy ra cách đây 3 năm. Vào năm 1980, một người tên Carter đã bị sát hại gần công viên Welleray. Điều đáng chú ý là con đường nơi xảy ra vụ án cũng chính là con đường mà David thường xuyên đi qua cùng đồng nghiệp. Với những thông tin này, trung sĩ Mike tin rằng đây là một manh mối quan trọng và quyết định bắt đầu cuộc thẩm vấn từ vụ án cũ. Ngày 19 tháng 11 năm 1983, David Searing được trung sĩ Mike triệu tập. Ánh mắt của trung sĩ, người thường xuyên xuất hiện trên TV, khiến David cảm thấy áp lực. Trung sĩ Mike mở lời: "David, chúng ta cùng nhau xem xét lại một vụ án cũ, nguyên nhân tử vong của David Carter vào năm 1980. Ngồi đối diện với người điều tra, David hít một hơi thật sâu và thú nhận vào một đêm mưa gió. Sau khi uống rượu say cùng đồng nghiệp, anh ta đã không làm chủ được tay lái và đâm vào Carter. Trong lúc hoảng loạn,
anh ta đã bỏ trốn và cả hai đã hứa giữ bí mật này suốt thời gian qua. Trên thực tế, trong tất cả các bản báo cáo, thậm chí là trên các bài báo, không hề nhắc tới chi tiết nạn nhân mất mạng do tông xe. Trung sĩ Mai đã làm tốt công việc của mình để cho thủ phạm kể chi tiết quá trình gây tai nạn. Trung sĩ Mai tiếp tục nói với David: "Tôi muốn nói chuyện với anh về vụ án sát hại gia đình Johnson ở công viên Belgrade. Anh có biết họ bị bắn ở đâu không?" David trả lời: "Vâng, họ bị bắn gần khu cắm trại cũ của Face, khu vực tồi tệ nhất." Đáng ngạc nhiên là thông tin này chưa bao giờ xuất hiện trên báo chí. Không một nguồn tin nào từng hé lộ rằng gia đình Johnson bị sát hại chính xác tại khu cắm trại cũ ở Face Creek. Giờ đây, tên sát nhân đã tiết lộ thông tin chứng tỏ mình là người có liên quan trực tiếp đến vụ án. Trong căn phòng thẩm vấn ngột ngạt, David với ánh mắt trống rỗng đã thừa nhận tất cả. Những giọt nước mắt lăn dài trên má đánh dấu sự bắt đầu của một lời thú tội kinh hoàng. Khi bị dồn vào chân tường, anh ta bắt đầu kể lại từng chi tiết rùng rợn về tội ác mà mình đã gây ra. Một đêm tháng 8 năm 1982, David tình cờ nhìn thấy chiếc xe cắm trại của gia đình Johnson. Cũng bởi khu vực họ đang ở và chiếc xe cắm trại đó khiến anh ta tò mò, vì nơi họ dựng trại thường không được du khách biết đến nhiều. Anh ta lẻn vào khu rừng, ẩn mình sau những bụi cây rậm rạp, quan sát gia đình Johnson đang quây quần bên đống lửa. Tuy nhiên, một tiếng động nhỏ đã khiến họ phát hiện ra sự hiện diện của anh ta. Cảm thấy lo sợ, David nhanh chóng rút lui. Ý tưởng về một chiếc xe cắm trại đầy ắp đồ đạc giá trị cứ ám ảnh anh ta, thôi thúc anh ta phải có được nó. Ngày hôm sau, David lấy khẩu súng trường và quay trở lại khu cắm trại. Đến đó, David lên đạn súng trường trong khi vẫn quan sát gia đình Johnson. Sau khi nhìn thấy hai cô con gái của cặp vợ chồng đi về lều của họ, anh ta ra khỏi bụi rậm và thực hiện một cuộc xả súng. Vào lúc nửa đêm, anh ta không gặp khó khăn gì khi bắn hạ Bob, Jackie, George và Edith. Tuy họ cũng cố gắng hết sức để bảo vệ mình khỏi làn đạn, nhưng lần lượt bị bắn trọng thương. Bob không may rên rỉ quá lớn trong những giây phút cuối cùng của đời mình, đã bị David bắn thêm nhiều phát nữa, dẫn đến tử vong. Không dừng lại ở đó, tên sát nhân tiếp tục đi về phía căn lều, tìm cách mở nó trong khi Janet và Karen đang kinh hãi bên trong. Họ nghe thấy tiếng la hét của mẹ, một tiếng súng phát ra và sau đó là sự im lặng nặng nề bao trùm khu cắm trại. Sau đó, hắn mở được lều, tiến vào bên trong và ra tay với hai chị em. Tên sát thủ khai rằng sau khi gây án, hắn đã đặt thi thể của 6 thành viên gia đình nạn nhân vào trong xe. Người lớn được xếp vào ghế sau, Karen và Janet được đặt trong cốp xe. Sau đó lấy trộm một số đồ đạc có giá trị của gia đình, giấu xe vào rừng rồi trở về nhà. Ngày hôm sau, hắn ta quay lại hiện trường với 15 lít xăng, lái chiếc xe hơi đến nơi được phát hiện vào đầu tháng 9, rồi phóng hỏa đốt cùng với nạn nhân bên trong. Về phần chiếc xe cắm trại, hắn nhanh chóng nhận ra nếu không có giấy tờ, chứng từ mua bán thì sẽ khó đứng tên mình rồi bán lại, nên cũng quyết định đốt trong công viên. Trung sĩ Mike Eastham tỏ ra nghi ngờ trước những lời thú tội của David. Anh cảm thấy có điều gì đó sâu xa hơn đằng sau vụ thảm án này. Không đơn thuần chỉ là một vụ trộm cướp, việc ra tay với cả gia đình 6 người chỉ vì chiếc xe là điều không thể lý giải. Với một khẩu súng trường và chiếc mũ trùm đầu, kẻ thủ ác hoàn toàn có thể lấy xe và vật dụng rồi biến mất mà không cần phải gây ra hành động dã man như vậy. Rõ ràng, động cơ đằng sau vụ thảm án với gia đình Johnson còn ẩn chứa nhiều bí ẩn đen tối hơn nhiều so với một vụ trộm cướp thông thường. Ban đầu, David đã cố gắng biện minh cho hành vi của mình bằng cách khai rằng hành vi đó là do sự hoảng loạn trong quá trình cướp bóc. Tuy nhiên, lời khai này nghe có vẻ không mấy thuyết phục. Sau cùng, thẩm phán McKay khi tuyên án đã nói: "Đây là một vụ án man rợ, một hành vi tàn ác không thể tha thứ. Bị cáo đã cướp đi sinh mạng của 6 người vô tội, một gia đình hạnh phúc, trong một hành động lạnh lùng và tính toán." Ông bà Bentley với tuổi tác đáng kính đang tận hưởng những tháng ngày nghỉ hưu bên gia đình. Ông bà Johnson ở độ tuổi trung niên đang vun đắp tổ ấm và nuôi dạy con cái. Hai cô gái trẻ với bao ước mơ và hoài bão
đã bị tước đoạt tương lai tươi sáng. Cảnh tượng xảy ra tại khu cắm trại hôm đó thật kinh hoàng. Một gia đình đang tận hưởng những khoảnh khắc ấm áp bên nhau bỗng chốc trở thành hiện trường của một vụ thảm án lạnh lùng. Các nạn nhân hoàn toàn bất ngờ và không hề phòng bị đã bị tước đoạt mạng sống một cách dã man. Bị cáo David với động cơ ích kỷ và lòng tham vô độ đã không ngần ngại ra tay sát hại những người vô tội. Hành vi của bị cáo không chỉ là một tội ác mà còn là một sự xúc phạm đến nhân tính. Cuối cùng, tòa án tuyên phạt David Searing án tù chung thân. Hình phạt này không thể nào bù đắp được những mất mát to lớn mà gia đình nạn nhân đã phải gánh chịu. Tuy nhiên, đây là sự trừng phạt nghiêm khắc nhất mà pháp luật có thể áp dụng nhằm răn đe và bảo vệ xã hội trước những hành vi tàn bạo như vậy. David Searing bị kết án chung thân và không được ân xá trong 25 năm ngồi tù. Nhưng trung sĩ Mike Eastham không dừng lại ở đó. Ông ấy tin rằng đó không phải là động cơ thực sự gây ra vụ tàn sát. Vì vậy, sau khi bị kết án, Mike đã đến gặp kẻ sát nhân kia và đề nghị một cuộc phỏng vấn, hứa hẹn sẽ hỗ trợ việc xin tạm tha cho hắn ta trong tương lai. David, với một tia hy vọng le lói, đã đồng ý. Tuy nhiên, trung sĩ Mike nhanh chóng làm rõ rằng sự hợp tác của David là điều kiện tiên quyết. Ông ấy khẳng định các nhà điều tra đã nắm trong tay những bằng chứng không thể chối cãi về những gì David đã gây ra cho Karen và Janet. Chúng sẽ chỉ được tiết lộ trong cuộc phỏng vấn này, và chừng nào David còn chối bỏ, cơ hội được tự do của anh ta sẽ càng xa vời. Thật đau lòng khi nghĩ rằng Janet và Karen, hai cô gái nhỏ vô tội, đã phải chịu đựng những đau khổ tột cùng trong thời điểm ấy. Những gì còn lại của các em chỉ là những dấu vết của một cái kết bi thảm. Trong khi kẻ gây ra tội ác có thể tìm cách trốn tránh sự trừng phạt, thì hình ảnh của hai cô gái nhỏ vẫn ám ảnh các nhà điều tra. Liệu David, người từng là một phần của vụ án kinh hoàng này, có đủ dũng cảm để lên tiếng và tiết lộ sự thật không? Có lẽ, việc phiên tòa đã kết thúc, hắn ta cảm thấy đây là cơ hội cuối cùng để làm sáng tỏ mọi chuyện và tìm kiếm sự tha thứ. David giải thích trong cuộc phỏng vấn rằng anh ta bắt đầu những tưởng tượng ham muốn đầy bạo lực ở tuổi vị thành niên. Động cơ rõ ràng không phải là vụ trộm xe cắm trại, mà là sự hấp dẫn mà anh ta dành cho Karen và Janet. Lần này, sự thôi thúc quá mạnh mẽ, anh ta không thể cưỡng lại được. Khi nhìn thấy gia đình họ xuất hiện tại nơi hoang vắng, một cơn hưng phấn mãnh liệt tràn ngập tâm trí anh. David kể lại, tình tiết vụ án vẫn gần như cũ, rời đi rồi quay lại với vũ khí. Ở đó, tên sát nhân ra tay với tất cả mọi người, nhưng thay vì xuống tay với Karen và Janet, khi họ đi về phía lều, anh ta giải thích với họ rằng có chuyện rất nghiêm trọng vừa xảy ra, rằng cha mẹ họ vừa bị kẻ xấu tấn công, rằng bạn phải ở trong lều mà không gây ra bất kỳ tiếng động nào. Trong khi David giấu ông bà và cha mẹ họ trong xe, Janet và Karen vẫn đợi trong lều. Sau khi làm xong mọi việc, tên biến thái quay lại dắt hai cô gái nhỏ ra ngoài. Băng qua khu rừng, các cô gái vẫn đang sợ hãi, không nói nên lời trước tiếng khóc của mẹ, rồi tiếng súng ám ảnh trong tâm trí. David biết rõ về khu vực này và biết cách xa hơn một chút sẽ có một cabin đánh cá nhỏ bị bỏ hoang. Anh ta yêu cầu các cô gái vào trong trước, rồi dùng ổ khóa đóng cửa lại, sau đó giở trò với họ. Hai chị em đã ở lại căn nhà gỗ đó vài ngày. Janet thậm chí còn khắc tên viết tắt của mình ở trên đó, mà sau này người ta đã tìm thấy. Hai chị em đã vô cùng sợ hãi, ngay cả khi phát hiện một sĩ quan cai ngục đến và đang quan sát một nhóm tù nhân gần sông, cũng không dám phát ra tiếng động báo hiệu cho họ biết, chỉ vì sợ David sẽ ra tay lấy mạng. Sau vài ngày ở trong cabin, David quyết định đưa các cô gái đến trang trại nhỏ của anh ta cách đấy không xa để an toàn hơn. Anh ta biết cuộc tìm kiếm có thể sẽ sớm bắt đầu và không muốn ở lại khi đội điều tra tìm kiếm gia đình Johnson. Vì vậy, anh ta quyết định đưa các cô gái ra khỏi đó. Toàn bộ lý do của những hành vi tàn ác này hoàn toàn là do ham muốn, vì khi đến nhà David, Janet và Karen đã bị tên biến thái hành hạ hết lần này đến lần khác, cho đến cuối tháng 8, khi David hiểu ra rằng anh ta sẽ không thể giữ các cô gái sống sót được nữa.
Người đầu tiên bị đưa vào rừng là Karen, trong khi chị gái cô bị nhốt trong một căn phòng ở trang trại. Đi được khoảng 100 mét, David yêu cầu Karen dừng lại. Anh ta giương súng lục và nhắm mục tiêu. Khi đã lấy mạng Karen, anh ta mang cô gái về để đặt vào chiếc xe đã đánh cắp, sau đó đi tìm Janet. Cô gái hiểu rằng có chuyện gì đó đã xảy ra với em gái và mình cũng sắp phải đối mặt với điều tương tự. Sau đó, David đã cố gắng sử dụng tên của nạn nhân để có thể bán được chiếc xe, nhưng không được, và quyết định ra tay đốt cháy chiếc xe đó đi. Chính vì vậy mà sự việc chỉ được phát hiện gần 1 tháng sau khi vụ việc xảy ra. Sau này, tên sát nhân David Searing đã đổi tên thành David Ennis. Anh ta nộp đơn xin tạm tha vào tháng 9 năm 2008, nhưng Hội đồng ân xá của tiểu bang ra phán quyết rằng anh ta vẫn gây nguy hiểm cho người khác và chưa thể trở lại tự do vì những hành vi bạo lực của mình. Vào năm 2021, việc ân xá cho David Searing một lần nữa bị từ chối và anh ta vẫn bị giam giữ cho đến ngày nay. Những người thân thiết với gia đình Johnson đều biết rằng một ngày nào đó David sẽ được ra tù vì tuổi già hoặc bệnh tật, nhưng họ hy vọng hơn bất cứ điều gì rằng anh ta sẽ qua đời trong phòng giam. Một người anh họ của gia đình Johnson đã nói rằng dù kẻ sát nhân có ra đi trong nhà tù cũng không thể nào bù đắp được nỗi mất mát của gia đình. Mọi người sẽ không bao giờ biết chính xác những gì hắn đã làm với Janet và Karen. Nhưng một điều có thể chắc chắn là trong những ngày cuối cùng của cuộc đời ngắn ngủi, hai chị em đã phải trải qua những điều vô cùng khủng khiếp. 5. Thảm sát gia đình Brett Ryan 1 tháng trước khi cưới để níu giữ bạn gái. Vào ngày 25 tháng 8 năm 2016, tại một khu ngoại ô yên bình của Toronto, Canada, một sự kiện kinh hoàng đã xảy ra. Cảnh sát đã phải phong tỏa toàn bộ khu vực sau khi nhận được nhiều cuộc gọi báo cáo về một vụ tấn công kinh hoàng. Theo lời kể của những người chứng kiến, một chàng trai bị thương nặng với một mũi tên cắm vào cổ, nằm bất động trên đường. Thêm vào đó, một người đàn ông khác đã may mắn thoát thân dù phần đầu bị thương rất nặng, vỡ nát một nửa. Chính anh ta là người đã tiết lộ rằng có một vụ thảm sát đang diễn ra bên trong ngôi nhà. Điều này khiến hàng xóm không khỏi bàng hoàng, bởi gia đình Ryan vốn được biết đến là những người hiền lành chất phác và chưa từng gây ra bất kỳ rắc rối nào cho khu vực. Thế nhưng, đằng sau vẻ ngoài bình yên ấy, một bí mật kinh hoàng đang dần lộ diện. Câu chuyện hôm nay diễn ra ở khu vực cách Toronto không xa về phía bắc. Gia đình Ryan đã từng sống một cuộc sống bình yên. Vụ thảm sát kinh hoàng xảy ra tại ngôi nhà của họ đã khiến cả cộng đồng chấn động. Để lý giải cho hành động man rợ này, chúng ta cần phải tìm hiểu sâu hơn về quá khứ của gia đình Ryan. Liệu có những bí mật đen tối nào ẩn giấu đằng sau vẻ ngoài êm đềm của họ? Và điều gì đã khiến một thành viên trong gia đình lại ra tay tàn sát những người thân yêu của mình? Gia đình Ryan với 6 thành viên từng là một hình mẫu gia đình hạnh phúc. Bà Susan, một người phụ nữ năng động và tràn đầy nhiệt huyết, đã nuôi dạy 4 cậu con trai bằng sự kiên định và tình yêu thương ấm áp. Mặc dù đam mê làm vườn, bà lại không nhận ra những cỏ dại đang dần nảy mầm trong chính gia đình mình. Với niềm đam mê bóng chày, đặc biệt là đội Toronto Blue Jays luôn là nguồn động viên lớn cho bà. Mỗi khi đội bóng yêu thích thắng một trận đấu, bà Susan không ngần ngại ra đường đập nồi chảo với những người hâm mộ khác. Trước đó, bà bắt đầu xây dựng tổ ấm với Bill, giám đốc ngân sách của tờ Toronto Star, một trong những nhật báo lớn nhất Canada, phát hành hơn 400.000 bản mỗi ngày. Bill, ngoài công việc, còn được biết đến là một người năng động, thường xuyên dạy các lớp thể dục tại trung tâm cộng đồng. Tuy nhiên, thông tin chi tiết về ông ấy vẫn còn khá hạn chế. Gia đình Susan và Bill có 4 người con. Anh cả Christopher khi đó đang làm nhân viên bán vé tại công ty vận tải công cộng TTC. Dù giao tiếp với nhiều người mỗi ngày, Christopher vẫn giữ nét tính cách trầm lặng, khá nhút nhát, thích sự yên tĩnh hơn là những cuộc trò chuyện sôi nổi. Người anh thứ ba, Lee, lại là một người tài năng với niềm đam mê âm nhạc, thích chơi guitar và trống. Hiện tại, Lee đang theo học nhiếp ảnh tại trường Ryerson. Bên cạnh đó, anh còn nuôi dưỡng niềm đam mê khôi phục đồ cổ, đặc biệt là những chiếc tủ cổ điển, để chuẩn bị cho ngôi nhà mơ ước của mình ở một vùng quê yên bình.
Em trai út Alexander. dù mới 20 tuổi nhưng đã đạt được nhiều thành công. Cậu đang theo học tại một trường tư thục danh tiếng và là niềm tự hào của cả gia đình. Còn lại người anh thứ hai, Brett, lại là một chàng trai đầy sức sống và ngoại hình bắt mắt. Người ta thường nói mỗi gia đình cần có một người như Brett, luôn là tâm điểm của sự chú ý. Anh ta thích thể hiện trước đám đông, một người hướng ngoại với khả năng khuấy động không khí. Thế nhưng, đằng sau vẻ ngoài hào nhoáng ấy là những cơn trầm cảm bất chợt ập đến. Quá khứ từng bị tổn thương, để lại những vết sẹo khó lành. Dù vậy, anh ta vẫn là một người đàn ông đầy nhiệt huyết, sẵn sàng cống hiến cho cộng đồng. Những năm tháng tại Đại học Toronto, anh ta đã tình nguyện chăm sóc trẻ em bệnh tật, cho thấy một trái tim ấm áp và tấm lòng nhân hậu. Tuy nhiên, cuộc sống không phải lúc nào cũng màu hồng. Năm 2007, khi mới 26 tuổi, Brett đã cảm thấy lạc lõng và cô đơn giữa dòng đời xô bồ. Cuộc sống của anh ta như một bức tranh xám xịt mơ hồ về tương lai. Anh ta quyết định bỏ học đại học. Vài tháng trôi qua trong vô định, những khoản nợ $60,000 ngày càng đè nặng lên vai. Để kiếm sống, anh ta đành chấp nhận một công việc tệ hại mà anh cảm thấy không hài lòng, còn có chút xấu hổ với nó. So sánh với những người bạn thành đạt và sự kỳ vọng của gia đình, anh ta cảm thấy mình quá tệ hại. Mỗi buổi sáng, khi đối diện với hình ảnh bản thân trong gương, Brett lại thấy mình như một kẻ thất bại. Gánh nặng $60,000 cùng những khoản nợ chồng chất khiến anh ta chìm sâu vào tuyệt vọng. Nợ ngân hàng, tiền thuê nhà, tiền học phí, ngay cả khi không học đại học nữa. Dù vậy, anh ta vẫn cố gắng duy trì vẻ ngoài hào nhoáng bằng cách mua sắm những món đồ đắt tiền như thắt lưng và quần jean Versace. Sự thật là anh ta đang cố gắng chứng tỏ bản thân, muốn được người khác ngưỡng mộ. Trong cơn tuyệt vọng, Brett đã nảy ra một ý tưởng điên rồ: cướp ngân hàng. Tháng 10 năm 2007, không còn lối thoát, anh ta quyết định thực hiện kế hoạch táo bạo này. Anh ta không phải là một tên tội phạm máu lạnh. Sâu thẳm trong lòng, anh ta vẫn còn lương tâm. Ý nghĩ về việc phải vào tù và làm cha mẹ thất vọng khiến anh ta day dứt. Vì vậy, Brett quyết định lên kế hoạch cho một vụ cướp không gây thương tích, hy vọng sẽ giảm thiểu rủi ro và hậu quả. Ngày 20 tháng 10, Brett hóa trang thành một người không lành lặn bằng cách quấn băng lên mặt và đeo băng đeo cánh tay. Với hình dạng mới này, anh ta tiến vào ngân hàng số 371 Old Kingston Road, một địa điểm gần nhà, chỉ cách 8 phút đi bộ để có thể trốn thoát nhanh chóng. Tại đây, thay vì đe dọa khách hàng, Brett cố gắng tạo hình ảnh một người bị thương đến ngân hàng để xin tiền bảo hiểm. Tại quầy giao dịch, Brett đưa cho nhân viên một mảnh giấy với yêu cầu ngắn gọn: cướp, đừng báo động, đưa tôi $2,000, tôi có vũ khí. Dù tỏ ra bình tĩnh, nhân viên giao dịch vẫn không khỏi hoảng hốt. Với mức lương bấp bênh, anh ta đành chấp nhận làm theo, thọc tay vào túi tiền và lấy ra $1,115. Đây là tất cả những gì tôi có, anh ta nói với vẻ bất lực. Brett im lặng nhận lấy số tiền, sau đó bình tĩnh quay người rời đi. Cố gắng giữ vẻ ngoài bình thản, anh ta khập khiễng ra khỏi ngân hàng mà không gặp phải bất kỳ trở ngại nào. Vào lúc đó, không ai có thể ngờ rằng chàng trai trẻ Brett Ryan, 26 tuổi, vừa thực hiện vụ cướp đầu tiên trong đời, với số tiền kiếm được vỏn vẹn là $1,115. Trở về căn hộ, Brett không khỏi thắc mắc tại sao lại dừng lại ở con số $1,115. Quyết tâm kiếm được nhiều hơn, trong vụ cướp tiếp theo, anh ta đã chọn một hình ảnh hoàn toàn mới: một ông lão râu tóc bạc phơ, đeo kính và đội mũ. Với bộ dạng ngụy trang kỹ lưỡng, Brett tin rằng mình sẽ dễ dàng qua mắt mọi người. Chiến thuật của anh ta vẫn giữ nguyên: một mảnh giấy với yêu cầu ngắn gọn và một màn ra đi nhanh chóng. Vụ cướp thứ hai thành công mỹ mãn. Thế nhưng đối với Brett, đó chỉ là sự khởi đầu. Cơn khát tiền bạc ngày càng lớn mạnh thôi thúc anh ta tiếp tục thực hiện những phi vụ mới. Trong suốt 8 tháng, Brett đã liên tục hóa trang thành một ông lão già nua hoặc một người bị thương để thực hiện các vụ cướp không bạo lực. Mỗi lần, anh ta đều yêu cầu một số tiền nhỏ và nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Thật vô lý khi các nhân viên ngân hàng phải mạo hiểm tính mạng để bảo vệ một số tiền ít ỏi như vậy. Hơn nữa, những người làm việc tại quầy giao dịch thường xuyên thay đổi, khiến cho các vụ cướp của anh ta càng dễ dàng hơn. Với mỗi vụ cướp thành công, Brett mang về khoảng 3.500 đô la. Tổng cộng trong 8 tháng, anh ta đã thu được 28.000 đô la. Tuy nhiên, sự lặp lại của các vụ cướp tại cùng một ngân hàng đã bắt đầu gây sự chú ý của cơ quan chức năng. Họ nhận thấy một điểm bất thường. Hệ thống báo động chỉ được kích hoạt sau khi Brett đã rời khỏi hiện trường. Điều này cho thấy có một sự liên kết nào đó giữa các vụ cướp và người báo động. Thêm vào đó, ngay cả khi Brett vô tình để lại dấu vân tay trên giấy yêu cầu hoặc vô tình chạm vào nhân viên ngân hàng, thì cảnh sát cũng khó lòng mà xác định được danh tính. Bởi vì với một kẻ cướp thông minh như Brett, việc không có tiền án tiền sự khiến việc truy tìm dấu vân tay của anh ta trở nên vô cùng khó khăn. Cảnh sát Toronto trước tình hình này đành phải tăng cường tuần tra trước các ngân hàng trong khu vực, hy vọng có thể bắt được tên cướp tại trận. Tuy nhiên, họ lại rơi vào một tình huống tiến thoái lưỡng nan. Làm sao có thể phân biệt được một ông lão thực thụ với một kẻ cướp đội lốt ông lão? Hay làm sao để xác định một người bị thương thật sự với một kẻ cướp đang cố tình giả vờ? Việc giám sát liên tục các ngân hàng trở nên vô nghĩa khi cảnh sát không thể nào kiểm tra từng người một, đặc biệt là những người có vẻ ngoài bình thường. Nhưng rồi, trong một lần thực hiện phi vụ, Brett đã chủ quan chọn một con phố nhỏ bên cạnh ngân hàng để đậu xe, tin rằng nơi đây không có camera giám sát. Không ngờ, một chiếc camera an ninh đã âm thầm ghi lại toàn bộ hành vi của anh ta. Cảnh sát Toronto, sau thời gian dài điều tra và thu thập bằng chứng, cuối cùng đã xác định được danh tính của kẻ gây án. Vào một ngày định mệnh, ngày 22 tháng 8, khi Brett đang thực hiện vụ cướp tại ngân hàng TD Canada Trust ở số 3115 đường Kingston, một ngân hàng nhỏ chưa từng bị tấn công trước đây, anh ta đã bị bao vây bởi một đội cảnh sát tinh nhuệ. Với những hình ảnh rõ nét từ camera giám sát, các sĩ quan đã dễ dàng nhận ra kẻ cướp và bắt giữ anh ta ngay tại hiện trường. Brett bị giam giữ trong khi chờ phiên tòa diễn ra vào tháng 1 năm 2009 tại Tòa án Công lý Ontario. Gia đình anh ta, đặc biệt là cha mẹ, hoàn toàn bàng hoàng và không biết phải làm gì. Họ chưa bao giờ phải đối mặt với một tình huống pháp lý nghiêm trọng như vậy. Dù sao đi nữa, tội danh cướp ngân hàng là một tội nghiêm trọng và Brett chắc chắn sẽ phải đối mặt với án tù. Trong khi chờ đợi phán quyết, gia đình Brett đã không ngừng viết thư cho tòa án, cho thẩm phán và thậm chí cả cho các cơ quan tư pháp liên quan. Họ tha thiết mong muốn được giảm nhẹ tội cho con trai mình. Họ khẳng định rằng Brett vốn là một chàng trai tốt, chỉ vì một phút nông nổi mà đã phạm phải sai lầm lớn. Gia đình cũng nhấn mạnh rằng họ chưa bao giờ có thành viên nào vi phạm pháp luật và họ tin rằng Brett đã rút ra bài học đắt giá từ sai lầm này. Họ tha thiết cầu xin tòa án có thể xem xét giảm nhẹ hình phạt để cho Brett có cơ hội được làm lại cuộc đời. Trong những bức thư mà bà Susan và ông Bill gửi đến, họ cho biết Brett đã từng trải qua một thời kỳ trầm cảm nặng. Anh cảm thấy lạc lõng và rất cần sự giúp đỡ. Theo lời khuyên của luật sư, Brett đã quyết định nhận tội cướp và ngụy tạo hiện trường với mục đích giảm nhẹ hình phạt. Anh ta bị kết án 5 năm tù, nhưng với thời gian 7 tháng đã bị tạm giam trước đó, anh có thể được thả trước hạn. Cụ thể, Brett được tạm tha vào tháng 11 năm 2019. Trong thời gian thụ án, anh cũng đã được các bác sĩ tâm thần thăm khám và điều trị. Mặc dù đánh giá tâm thần ban đầu không phát hiện bất kỳ dấu hiệu bạo lực, bệnh tâm thần hoặc rối loạn nhân cách nào ở Brett, nhưng các bác sĩ vẫn quyết định theo dõi tâm lý đối với anh ta do tiền sử trầm cảm nghiêm trọng. Quá trình tái hòa nhập cộng đồng của Brett diễn ra khá thuận lợi. Anh ta đã tìm được công việc ổn định và tham gia các hoạt động xã hội. Tuy nhiên, việc duy trì các mối quan hệ vẫn là một thách thức đối với anh ta. Các buổi trị liệu giúp Brett cải thiện khả năng giao tiếp và quản lý cảm xúc, nhưng họ vẫn cần tiếp tục theo dõi tình hình của anh ta để đảm bảo sự ổn định lâu dài. Những công việc làm thêm của Brett không đủ để anh ta tự lập, dù có sự hỗ trợ từ gia đình. Vì vậy, anh ta đã quyết định khởi nghiệp với một công ty nhỏ, tự nhận mình là một họa sĩ.
Tuy nhiên, do quá khứ từng dính líu đến vụ cướp ngân hàng và có thể dễ dàng tìm thấy thông tin khi tìm kiếm tên anh ta trên Google, Brett gặp khó khăn trong việc tìm kiếm khách hàng và công ty nhanh chóng phải đóng cửa. Một lần nữa, anh ta rơi vào tình trạng thất nghiệp và khó khăn về tài chính. Cảm thấy lạc lõng và tuyệt vọng, Brett đã quyết định nghe theo lời khuyên của mẹ và quay trở lại trường đại học để theo học ngành vật lý sinh học. Đồng thời, gia đình cũng không thể chịu đựng được những lời bàn tán xôn xao của hàng xóm. Ở một khu phố nhỏ, ai cũng biết chuyện của nhau và những tin đồn về việc Brett phạm tội đã lan truyền rất nhanh. Mẹ của Brett cảm thấy rất tổn thương trước những lời phán xét của mọi người. Bà không thể chấp nhận việc con trai mình bị đánh giá là một người ngu ngốc chỉ vì một sai lầm trong quá khứ. Vì vậy, gia đình đã quyết định chuyển đến một nơi khác để bắt đầu lại. Họ bán căn nhà ở Toronto và chuyển đến Rhodia Scarborough. Tại đây, họ mua một ngôi nhà di động nhỏ xinh. Quyết định này cũng một phần là do công việc kinh doanh của gia đình Ryan đang phát triển rất tốt ở lục địa Mỹ. Khi đến nơi ở mới, Suhe, mẹ của Brett, đã học được một bài học quý giá. Bà nhận ra rằng việc quá cởi mở và kết bạn dễ dàng có thể dẫn đến những rắc rối không đáng có. Vì vậy, gia đình đã quyết định hạn chế chia sẻ về quá khứ của Brett để tránh những lời bàn tán không hay. Tại đây, Brett chỉ là một sinh viên bình thường. Cuộc sống của Brett diễn ra khá êm đềm, cho đến khi anh ta gặp được tình yêu của đời mình. Mối tình này tưởng chừng như bình dị, lại trở thành ngòi nổ cho một chuỗi sự kiện bi kịch sau này. Chính từ mối quan hệ này, Brett dần sa vào một vòng xoáy đen tối, dẫn đến vụ thảm sát kinh hoàng. Có thể ví von đây như một kim tự tháp dối trá. Càng đi sâu vào, sự thật càng trở nên phức tạp và đáng sợ. Tháng 9 năm 2011, một bước ngoặt quan trọng đã xảy ra khi một người bạn của Brett lên kế hoạch cho anh ta. Brett đã gặp một cô gái qua mạng và chia sẻ ảnh của mình. Cô gái này tên là Kristen, tỏ ra rất thích Brett. Cuộc gặp đầu tiên của họ diễn ra tại một địa điểm ven hồ, nơi Kristen có một căn hộ. Theo mô tả của các bài báo, Kristen là một cô gái tóc vàng xinh đẹp, trẻ trung, năng động và có học thức. Cô tốt nghiệp ngành vật lý trị liệu thể thao và sở hữu một cuộc sống mà nhiều người mơ ước. Brett nhanh chóng bị cuốn hút bởi Kristen. Cô ấy là hình mẫu lý tưởng của anh, xinh đẹp, hiện đại và có một cuộc sống đầy màu sắc, thích thể thao và nuôi một chú chó nhỏ. Cả hai nhanh chóng trở thành một cặp đôi và thường xuyên chia sẻ những khoảnh khắc ngọt ngào lên mạng xã hội. Điều đáng ngạc nhiên là Kristen hoàn toàn chấp nhận quá khứ của Brett và không hề tỏ ra phán xét. Mối quan hệ của họ dường như quá hoàn hảo đến mức khó tin. Cả hai thường xuyên hẹn hò, cùng nhau đi ăn tối và đi du lịch. Trong một kỳ nghỉ, Brett thậm chí còn chuyển đến sống cùng Kristen. Cuộc sống của họ lúc này dường như vô cùng viên mãn. Brett vẫn tiếp tục việc học, đồng thời dành thời gian chăm sóc cho mối quan hệ của mình. Tuy nhiên, biến cố bất ngờ ập đến khi cha của Brett, ông Bill, qua đời vào một năm sau đó. Sự ra đi đột ngột của người cha đã để lại một khoảng trống lớn trong cuộc sống của Brett. Anh ta trở nên gần gũi với mẹ hơn và thường xuyên giúp đỡ bà trong công việc nhà. Bên cạnh việc học, Brett còn làm thêm để kiếm tiền phụ giúp gia đình. Trong những tháng ngày khó khăn sau khi cha mất, Brett và Kristen càng trở nên gắn bó hơn. Tình yêu của họ đã giúp cả hai vượt qua nỗi đau mất mát. Và rồi, một quyết định quan trọng đã được đưa ra. Brett quyết định cầu hôn Kristen. Giữa những giọt nước mắt hạnh phúc và nỗi buồn vì sự ra đi của cha, Brett đã trao nhẫn cho Kristen. Tuy nhiên, một rào cản lớn đã xuất hiện. Là một sinh viên, Brett không có điều kiện kinh tế ổn định để xây dựng một tổ ấm trong mơ. Kristen hoàn toàn thấu hiểu hoàn cảnh của Brett và sẵn sàng chờ đợi đến khi kinh tế của họ ổn định hơn. Tuy nhiên, Brett lại đưa ra một quyết định táo bạo và đầy rủi ro. Anh quyết định bỏ học để tập trung vào việc kiếm tiền tổ chức đám cưới. Để che giấu việc bỏ học, Brett đã dựng lên một màn kịch hoàn hảo, khiến mọi người, kể cả Kristen, tin rằng anh đã tốt nghiệp đại học. Anh ta đã làm giả bằng cấp và tạo ra một câu chuyện hoàn hảo để thuyết phục mọi người. Thật may mắn, vào năm 2016, Brett đã tìm được một công việc ổn định
tại một công ty ở Toronto, dù chưa hoàn thành chương trình học. Anh ta háo hức chia sẻ tin vui này với Kristen và mẹ mình. Tuy nhiên, niềm vui ngắn chẳng tày gan khi Brett nhận được một email từ công ty thông báo rằng họ đã phát hiện quá khứ phạm tội của anh. Họ từ chối hợp tác với Brett và chấm dứt mọi liên hệ. Để che giấu sự thật, Brett lại tiếp tục dệt nên một mạng lưới dối trá. Anh ta khẳng định rằng mình vẫn đang làm việc cho công ty đó, thậm chí còn mô tả công việc của mình là làm việc từ xa. Kristen không nghi ngờ gì, đã tin vào lời nói của Brett. Thực tế, khái niệm làm việc từ xa vào thời điểm đó còn khá mới mẻ và chưa được phổ biến rộng rãi. Mặc dù vậy, Brett vẫn phải đối mặt với những khó khăn khi duy trì lời nói dối của mình. Anh ta phải dành hàng giờ liền ngồi trước máy tính để tạo ra những bằng chứng giả mạo về công việc. Cuộc sống của Brett trở nên căng thẳng và mệt mỏi khi anh ta phải liên tục lo lắng về việc bị phát hiện. Với niềm tin rằng Brett đã có một công việc ổn định tại Toronto, Kristen bắt đầu lên kế hoạch cho ngày đám cưới. Ngày cưới đã được ấn định vào ngày 16 tháng 9 năm 2016 tại nhà hàng Ancaster Mill, một nhà hàng rất sang trọng ở phía tây nam Toronto, với mức giá $100 mỗi đĩa đồ ăn. Cặp đôi còn cùng nhau đi xem nhà, háo hức xây dựng tổ ấm chung. Trong những lần đi xem nhà, Brett đã cố tình tìm ra những lỗi nhỏ nhặt để ngăn cản Kristen ký hợp đồng. Anh ta biết rằng nếu Kristen trở thành chủ nhà, việc duy trì lời nói dối của mình sẽ càng trở nên khó khăn hơn. Bên cạnh đó, Brett cũng lo sợ rằng Kristen sẽ vô tình hỏi về tình hình tài chính của anh ta. Thực tế, chỉ có người quản lý ngân hàng của Brett biết về những lời nói dối của anh. Nếu Kristen cùng Brett đến ngân hàng, sự thật sẽ bị phơi bày. Brett lo sợ rằng khi nhân viên ngân hàng nói cho Kristen biết anh ta không có việc làm, mối quan hệ của họ sẽ sụp đổ. Ngay cả mẹ của Brett cũng không hề hay biết về những lời nói dối của con trai mình. Bà cảm thấy lo lắng khi thấy Brett có quá nhiều thời gian rảnh rỗi. Dù vậy, bà vẫn luôn sẵn sàng giúp đỡ con trai và tin tưởng vào những lời hứa của anh. Brett thường xuyên xin mẹ một ít tiền để chuẩn bị cho đám cưới và hứa sẽ trả lại sau. Để che giấu sự thật, anh ta nói với mẹ rằng mình đang làm thêm nhiều công việc khác nhau để kiếm sống. Những lời nói dối chồng chất của Brett kéo dài cho đến mùa hè năm 2016. Cuối cùng, không chịu đựng được áp lực tâm lý, Brett đã tìm đến bác sĩ tâm lý để được tư vấn. Tại đây, anh đã thú nhận tất cả những điều mình đã làm. Bác sĩ tâm lý khuyên Brett nên thành thật với những người thân yêu, đặc biệt là Kristen và mẹ. Brett quyết định đến gặp mẹ để thú thật mọi chuyện. Anh ta chia sẻ với mẹ rằng mình chưa tốt nghiệp đại học, cũng chưa có công việc ổn định và rất cần sự giúp đỡ tài chính để tổ chức đám cưới. Tuy nhiên, phản ứng của mẹ anh ta lại hoàn toàn trái ngược với những gì anh mong đợi. Susan là một người phụ nữ thông minh và tốt bụng. Bà không muốn con trai mình lừa dối Kristen, một cô gái đáng mến. Bà từ chối cho Brett vay tiền cho đến khi anh ta tự mình giải quyết mọi chuyện với Kristen. Bà cho rằng Brett cần phải thành thật với Kristen về hoàn cảnh thực tế của mình và để cô ấy tự quyết định có muốn tiếp tục mối quan hệ này hay không. Brett đã 35 tuổi, một độ tuổi mà anh ta cảm thấy mình đã trưởng thành. Anh ta nhận ra rằng mình đã mắc phải những sai lầm nghiêm trọng và cần phải đối mặt với hậu quả. Cuối cùng, để tiếp tục sống trong dối trá, Brett quyết định sẽ tàn sát tất cả mọi người. Vào tháng 8 năm 2016, trong thời gian tại ngoại, Brett đã quyết định tìm kiếm một cách để kết thúc cuộc sống của mình. Anh ta nhận ra rằng việc mua súng là điều không thể, nên đã nghĩ đến việc sở hữu một chiếc nỏ. Ở một số quốc gia như Pháp, việc mua nỏ đôi khi không cần giấy tờ. Tuy nhiên thời điểm đó, ngay cả việc mua nỏ cũng không dễ dàng. Brett đã đến một cửa hàng bán đồ thể thao và yêu cầu một loại vũ khí nhẹ, giá rẻ, phù hợp cho việc săn bắn. Anh ta cố gắng tạo ra một lý do hợp lý để mua nó, nhưng thực chất, mục đích của anh ta hoàn toàn khác. Người bán hàng đưa cho Brett một cây nỏ Barnett Recurve 350, một lựa chọn khá phù hợp với ngân sách hạn hẹp của anh ta. Với tốc độ bắn lên đến 150 km/h,
cây nỏ này đủ sức mạnh để thực hiện ý định của Brett. Những ngày sau đó, Brett vẫn thường xuyên đến thăm mẹ. Mối quan hệ giữa hai mẹ con vẫn căng thẳng, nhưng Brett chưa dám nói ra sự thật. Anh ta lo lắng về phản ứng của mẹ và sợ rằng bà sẽ ngăn cản mình. Tuy nhiên sâu trong lòng, Brett biết rằng mình cần phải nói chuyện với Kristen để giải quyết mọi chuyện một cách rõ ràng. Để đề phòng trường hợp mọi chuyện vượt khỏi tầm kiểm soát, Brett đã quyết định giấu cây nỏ trong gara nhà mẹ. Anh ta nghĩ rằng đây là nơi an toàn nhất để cất giữ vũ khí và sẽ dễ dàng lấy ra khi cần. Với cây nỏ này, Brett cảm thấy mình đã sẵn sàng đối mặt với bất kỳ tình huống nào. Đám cưới đang đến gần, áp lực đè nặng lên vai Brett. Mẹ anh càng ngày càng thúc giục anh phải thành thật với Kristen. Brett biết rằng mình không thể trốn tránh mãi được nữa. Anh ta phải đưa ra một quyết định cuối cùng: tiếp tục sống trong dối trá hay đối mặt với sự thật và chịu đựng những hậu quả. Kế hoạch đã được bắt đầu. Sáng ngày 25 tháng 8 năm 2016, Brett và Kristen thức dậy như mọi ngày. Kristen rời nhà đi làm lúc 7 giờ 30, để lại Brett một mình trong căn hộ. Giả vờ làm việc chăm chỉ trước máy tính. Bên trong, Brett đang đấu tranh với những suy nghĩ hỗn loạn. Nếu mẹ anh ta không thay đổi quyết định, vụ việc sẽ diễn ra đúng như kế hoạch đã định. Để tạo bằng chứng ngoại phạm chắc chắn, chứng minh mình đang ở nhà nếu bị nghi ngờ, Brett đã thiết lập một hệ thống tự động phức tạp trong căn hộ. Đầu tiên, anh ta cố định chiếc laptop vào tường bằng 2 quả tạ 2 kg. Tiếp theo, một chiếc thìa gỗ được gắn vào cánh tay máy của máy xay sinh tố, điều chỉnh để có thể chạm vào phím Enter trên bàn phím. Anh ta cài đặt một chiếc đồng hồ hẹn giờ. Khi chuông reo, cánh tay máy sẽ hoạt động, khiến chiếc thìa nhấn vào phím Enter, tự động mở một video đã được chuẩn bị sẵn trên cả laptop và YouTube. Tất nhiên, nếu cảnh sát đến hiện trường, họ sẽ thấy chiếc thìa cách xa bàn phím và có thể sẽ nghĩ rằng nó đã bị di chuyển. Kế hoạch của Brett ngày càng trở nên phức tạp. Ngoài hệ thống tự động với chiếc thìa và máy tính, anh ta còn chuẩn bị thêm 2 chiếc điện thoại di động. 2 chiếc điện thoại này sẽ được lập trình để gửi đi 2 tin nhắn khác nhau vào đúng thời điểm xảy ra vụ án. Để đảm bảo tính xác thực, Brett sẽ phải tự tay thực hiện thao tác gửi tin nhắn. Anh ta đã thiết kế một hệ thống đơn giản, sử dụng các vật dụng có sẵn trong nhà để kích hoạt màn hình và bàn phím của điện thoại. Nhờ những hệ thống này, Brett sẽ có thể chứng minh rằng vào thời điểm xảy ra vụ thảm sát, anh ta đang ở nhà. Sau khi hoàn tất mọi công đoạn chuẩn bị, Brett đã thu thập một bộ tóc giả, mũ và quần áo để ngụy trang. Anh ta sẽ sử dụng bộ đồ này để rời khỏi hiện trường vụ án mà không bị ai nhận ra. Để tránh bị camera giám sát ghi lại hình ảnh, Brett đã nghiên cứu kỹ các góc quay của camera trong tòa nhà và rút kinh nghiệm từ những sai lầm trong vụ cướp ngân hàng, lên kế hoạch di chuyển một cách cẩn thận. Anh ta sẽ tận dụng những khoảng thời gian mà camera không quét đến để trốn thoát. Sau khi hoàn tất mọi công đoạn chuẩn bị, Brett bắt đầu thực hiện kế hoạch. Anh ta quyết định sẽ đi bộ xuống 14 tầng cầu thang và lẻn qua khỏi tòa nhà qua con hẻm phía sau. Từ đó, anh ta sẽ bắt tàu đến trung tâm Scarborough, rồi tiếp tục đi xe buýt về nhà mẹ. Đúng 10 giờ sáng, Brett xuất hiện trước cửa nhà bà Susan. Anh ta thẳng thắn hỏi mẹ xem bà có thay đổi quyết định không. Liệu bà có đồng ý tài trợ cho đám cưới mà không cần nói với Kristen hay không? Câu trả lời của bà Susan là một sự phủ nhận dứt khoát. Ngay lập tức, một cuộc cãi vã dữ dội nổ ra giữa hai mẹ con. Tiếng cãi vã ngày càng lớn, khiến người hàng xóm cũng phải chú ý. Thấy tình hình căng thẳng, bà mẹ sợ hãi và vội vàng gọi điện cho anh trai Christopher nhờ anh đến can thiệp. Trước sự kiên quyết của mẹ và sự can thiệp của người ngoài, Brett hiểu rằng mình không thể nào có thể thay đổi được ý định của bà. Đám cưới cận kề, Brett cảm thấy tuyệt vọng vì không thể lo đủ tiền. Anh ta lo sợ Kristen sẽ phát hiện ra sự thật và hủy hôn. Trong cơn tuyệt vọng, Brett chạy đến gara, nơi anh ta cất giấu chiếc nỏ. Chiếc nỏ này quá lớn và cồng kềnh so với một khẩu súng lục thông thường. Thay vì sử dụng nó đúng công dụng, Brett đã có một hành động dại dột khác. Anh ta quay lại và tấn công mẹ mình. Những cú đấm giáng xuống người mẹ đã từng yêu thương và giúp đỡ anh ta trong những lúc khó khăn. Sau đó,
Brett tìm kiếm một sợi dây trong gara và bắt đầu thắt vào cổ mẹ mình, người luôn ủng hộ, cho vay tiền, giúp đỡ anh ta trong những giây phút tồi tệ nhất của cuộc đời khi anh ta ở trong tù. Trong khoảnh khắc ấy, Brett chỉ nghĩ đến việc che giấu sự thật. Anh ta không lường trước được hậu quả từ hành động của mình. Biết anh trai Christopher sắp đến, Brett hoảng loạn vội vàng nạp nỏ. Anh ta định sử dụng nó để ra tay với chính anh trai của mình. Brett nấp trong gara và chờ đợi Christopher xuất hiện. Khi Christopher bước vào thì thấy người mẹ đã nằm gục trên mặt đất và cảm thấy có ai đó đứng phía sau, nhưng đã quá muộn. Christopher bị trúng tên ngay vào cổ và mất mạng ngay lập tức. Để đề phòng, Brett quyết định giấu xác của mẹ và anh trai mình ở phía sau gara. Nhưng khi đang kéo họ đi, anh nghe thấy tiếng động trong nhà. Đó là Alexander, em trai út 29 tuổi của anh ta, vừa đi làm về. Không có thời gian nạp lại nỏ, Brett chộp lấy một viên gạch rồi lao tới đập vào đầu Egid. Trước cơn đau bất ngờ, chàng trai có phản xạ đẩy anh trai mình ra. Egid cố gắng thoát ra khỏi nhà, trong khi vừa cố giữ chặt vết thương. Nhưng do vết thương quá nặng, anh đã ngã gục trong con hẻm. Cùng lúc đó, Lee, người anh trai cuối cùng còn sống của Brett, cũng xuất hiện. Anh ấy ở trong nhà ngủ trưa suốt và vừa tỉnh dậy khi nghe thấy tiếng la hét trong phòng khách. Lee đi ra ngoài đường, nhìn thấy anh trai mình nằm trên vũng máu. Không hiểu chuyện gì đang xảy ra nên quay vào nhà để liên lạc với dịch vụ cấp cứu. Khi vào nhà, anh gặp Brett lúc ấy vẫn chưa kịp trang bị nỏ, đã để dấu vân tay của mình khắp nơi, đang dọn dẹp hiện trường vụ án và thu hồi chiếc nỏ đã sử dụng. Không chần chừ, Brett lao vào Lee. Một cuộc giằng co đã diễn ra. Hai bên ném đồ đạc vào nhau. Lần này Brett không có thời gian để chuẩn bị, nhưng đã bắn trúng vào đầu của Leland, khiến anh choáng váng. Nhân cơ hội này, hắn đi lấy một mũi tên trong gara. Nhưng khi quay trở lại phòng, Lee đã không còn ở đó nữa. Chàng trai đã kịp trốn thoát và hiện đang ở trước cửa nhà hàng xóm để cảnh báo cho cả khu phố rằng anh trai Brett Ryan của mình đang điên cuồng xuống tay với toàn bộ mọi người trong gia đình trước khi bất tỉnh. Mọi chuyện đã kết thúc đối với Brett. Hắn biết rõ bản thân không còn đường nào để trốn thoát nữa. Hắn vừa tàn sát 3 thành viên trong gia đình mình là mẹ ruột, anh trai Christopher và em trai Alexander. Leland hiện tại đang bất tỉnh, và khi tỉnh dậy, anh ấy sẽ chỉ ra kẻ gây ra toàn bộ việc này. Vì vậy, kế hoạch chạy trốn sang Libya sẽ chẳng có ý nghĩa gì. Cuối cùng, Brett, thay vì bắt đầu một cuộc truy lùng hoặc tàn sát toàn bộ khu phố, lại ngồi trước cửa nhà và để mình bị bắt mà không có bất kỳ sự kháng cự nào. Khi đội tuần tra đầu tiên đến hiện trường, hắn lạnh lùng thú nhận: chính tôi đã dùng nỏ kết liễu họ trong gara. Cả khu phố lập tức bị phong tỏa. Câu hỏi lớn nhất lúc này là Kristen đang ở đâu? Một đội tuần tra được điều động đến căn nhà của cô gái trẻ. Các đặc vụ sau đó phát hiện ra những thiết bị mà tên sát nhân đã cài đặt, vốn được lên kế hoạch để đánh lạc hướng điều tra. Từ xa, những thiết bị này trông rất giống một quả bom. Cảnh sát đã phải phong tỏa khu vực và điều động đội rà phá bom đến hiện trường. Mọi người nhanh chóng thở phào nhẹ nhõm khi xác định không có mối nguy hiểm nào trong căn hộ. Tuy nhiên, cuộc tìm kiếm Kristen vẫn đang được tiến hành khẩn trương. May mắn thay, người phụ nữ trẻ đã được tìm thấy an toàn tại nơi làm việc. Với những diễn biến phức tạp và tốc độ chóng mặt của vụ án, phần thủ tục pháp lý chắc chắn sẽ không hề đơn giản. Đặc biệt với sự tham gia của luật sư hình sự tài ba John Rosen, người đã chọn bào chữa cho Brett để khẳng định bản thân và hy vọng phiên tòa chắc chắn sẽ là tâm điểm chú ý của dư luận. John Rosen đã đàm phán một thỏa thuận nhận tội cho Brett, kẻ bị buộc tội trong 3 vụ thảm sát. Nếu bị kết tội đầy đủ, Brett sẽ đối mặt với án tử hình. Rosen đã cố gắng thuyết phục Brett nhận tội cho những tội danh ít nghiêm trọng hơn. Đầu tiên, Brett thừa nhận đã ra tay với mẹ mình, nhưng khẳng định đó là một tai nạn xảy ra trong lúc cãi vã. Hắn ta nói rằng mình đã vô tình bóp cổ mẹ sau khi định uy hiếp bà bằng một mũi tên. Tuy nhiên, việc tìm thấy một loạt bằng chứng cho thấy Brett đã chuẩn bị kỹ càng để tạo dựng chứng cứ ngoại phạm, khiến tòa án nghi ngờ về tính ngẫu nhiên của vụ việc này. Thứ hai,
Brett đã đồng ý nhận tội về việc đã lấy mạng anh trai Christopher một cách có chủ đích. Anh ta đã phục kích và lấy mạng Christopher bằng một mũi tên. Cuối cùng, sự ra đi của Alexander được cho là một tai nạn. Brett khai rằng hắn ta không hề hay biết Alexander sẽ có mặt tại hiện trường. Tại phiên điều trần, Brett sẽ đọc một lá thư chuẩn bị trước, bày tỏ sự hối tiếc về những hành động sai trái của mình. Anh ta nhấn mạnh rằng bản thân vô cùng ân hận và mong muốn được sửa chữa những sai lầm đã gây ra. Mặc dù thời gian không còn nhiều, Brett khẳng định sẽ tận dụng tối đa mọi cơ hội để chứng minh sự thay đổi của mình. Thẩm phán tỏ ra đồng cảm trước lời xin lỗi của hung thủ. Và rồi khi nhìn Brett, nước mắt lưng tròng, cố gắng khắc họa hình ảnh một kẻ tội lỗi ăn năn. Dù có thể thấy hắn đang cố gắng thể hiện sự hối hận, nhưng liệu đó có phải là sự thật? Nhiều người cho rằng Brett đơn thuần chỉ đang diễn một vở kịch để giảm nhẹ hình phạt. Không chỉ chính gia đình của mình, mà ngay cả những người thân thiết với gia đình Ryan cũng đã quay lưng lại với hắn. Họ không thể nào tha thứ cho những hành động tàn ác mà Brett đã gây ra. Sau phiên tòa xét xử vào tháng 7 năm 2017, Brett Ryan đã phải đối mặt với bản án tù chung thân. Tuy nhiên, theo luật pháp hiện hành, anh ta có thể nộp đơn xin ân xá sau 25 năm. Điều đó có nghĩa là sớm nhất vào năm 2041, khi ấy 60 tuổi, Brett có thể được thả tự do. Liệu đến lúc đó, kẻ đã từng nhuốm máu đôi tay có thực sự trở thành một con người khác? Là người sống sót duy nhất trong thảm kịch kinh hoàng ấy, Lee mang trên mình những vết thương không thể xóa nhòa. Vụ tấn công không chỉ cướp đi sinh mạng của những người thân yêu, mà còn để lại trong anh những ám ảnh sâu sắc. Lee phải đối mặt với những cơn ác mộng kinh hoàng, liên tục sống lại khoảnh khắc đối mặt với tử thần. Một chàng trai hồn nhiên, giờ đây mang trong mình những chứng bệnh tâm lý nặng nề như rối loạn lo âu, trầm cảm và hội chứng hậu chấn thương. Những bóng ma quá khứ ám ảnh Lee từng giây từng phút, khiến anh không thể tìm thấy bình yên. Sau biến cố đó, mối quan hệ giữa Kristen và Brett cũng đã rạn vỡ. Dù từng có những khoảnh khắc hạnh phúc, nhưng nỗi đau quá lớn đã khiến tình yêu của họ không thể cứu vãn. Vậy là câu chuyện ngày hôm nay đã kết thúc. Các bạn nghĩ sao về bản án được đưa ra cho một kẻ sát nhân đã ra tay cướp đoạt mạng sống của các thành viên trong gia đình chỉ vì muốn che giấu những lời dối trá? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng trao đổi nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những câu chuyện khác trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.